Đó là cái ngày mà nhân loại nhớ mãi. Sự sợ hãi, cuộc sống dưới sự cai trị của chúng, tủi nhục như những con chim bị giam cầm. Tường thành đã sụp đổ, cánh cổng đã vỡ nát, tất cả chìm trong tuyệt vọng. Nhiều năm sau, như những con sói đói, bầy súc vật sẽ thiêu rụi cả thế gian bằng ngọn lửa của sự phẫn nộ. Và thế là... Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Mấy Thời Gian. Hẳn là nhiều người đã nhận ra ngay chúng tôi muốn nhắc đến tác phẩm nào, đặc biệt là với fan manga anime lâu năm. Dành cho những ai chưa biết thì đây là series manga anime Attack on Titan của tác giả Isayama Hajime, thường được gọi tắt là AOT. Tóm tắt cốt truyện, Attack on Titan hoặc Đại chiến Titan lấy bối cảnh ở một thực tại giả tưởng tăm tối. Ở đó, nhân loại bị tấn công bởi một chủng sinh vật khổng lồ đột ngột xuất hiện. Chúng cao từ vài mét cho đến hàng chục mét, không có trí khôn nhưng gần như bất tử, được gọi là Titan. Mọi nỗ lực chống trả là vô nghĩa, con người bị đẩy đến bờ vực diệt vong. Hơn trăm năm sau, chỉ sót lại một nhóm nhỏ loài người sống sót nhờ sự bảo vệ của những dãy tường thành khổng lồ cao hơn mọi con Titan, bao quanh phần lãnh thổ còn sót lại thành hình tròn. Các tòa thành trì cuối cùng theo thứ tự nhỏ dần từ ngoài vào trong là Marina, Rose và Sina. Khoảng cách giữa mỗi lớp tường thành lên đến hàng trăm km. Tại thời điểm câu chuyện bắt đầu, quận Shiganshina, một tiền đồn thuộc tường thành ngoài cùng Maria, bị hủy diệt do bất ngờ hứng chịu một trận đột kích từ một con Titan ngoài cỡ, cao hơn cả tường thành, điều chưa từng thấy trong cả thế kỷ trước. Sự kiện này mở màn cho việc toàn bộ thành Maria thất thủ, nhân loại đã mất đi phần đất rộng lớn nhất. Giờ đây chỉ còn lại hai lựa chọn, hoặc đợi bị làm thịt như súc vật trong chuồng, hoặc phản kháng đến cùng. Từ đây, bản anh hùng ca về lý tưởng giải phóng nhân loại, truy tìm sự thật lịch sử chính thức bắt đầu. Toàn bộ hành trình này kéo dài 11 năm với tất thảy 139 chương truyện cùng gần 90 tập phim chuyển thể. Đây là một tác phẩm được đánh giá là có cốt truyện phức tạp, ẩn chứa nhiều tầng ý nghĩa và có liên quan mật thiết với các quan điểm triết học từ cổ chí kim. Hoặc ít nhất là giới phê bình và fandom bảo thế. Một trong những vấn đề gây tranh cãi nhiều nhất về series Attack on Titan là về nhân vật chính của chúng. Eren Yeager, còn được gọi là Ant, quốc trưởng, sọ dừa hoặc chim, và lý tưởng mà anh ta đại diện. Tất nhiên, mấy thời gian sẽ không đi phân tích mấy thứ nhất nào đó làm gì, vì phần việc đó đã có cộng đồng hâm mộ hùng hậu và các nhà phê bình đảm nhận. Về phần mình, chúng tôi sẽ chỉ tập trung vào hình dạng trùm cuối của Eren Yeager ở góc độ sinh học. Liệu có phải Isayama Hajime đã tự nặng ra cái hình thái kỳ quặc ấy bằng trí tưởng tượng của mình? Chứ trên đời làm gì có cái sinh vật nào kỳ dị đến vậy, trông cứ như một bộ hài cốt biết bò bằng xương sườn vậy. Nhưng sự thật thì ngược lại, bởi tại chương 137 của bộ truyện, tác giả đã hé mở phần nào cái ý tưởng ban đầu cho bộ dáng ấy ngay từ trang đầu tiên. Đó là một sinh vật hoàn toàn có thực, chỉ có điều không phải của hiện tại mà là của quá khứ. Một quá khứ xưa cũ như chính bản thân khái niệm sự sống vậy. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Hallucigenia, Jun khởi nguyên. Tôi là Robert. Phép ẩn dụ cho sự sống. Tại chương 137 của Attack on Titan, khi bàn về bản chất sự sống, tác giả thông qua nhân vật Zeke lý giải rằng vốn chỉ từ ban đầu thế giới không tồn tại sự sống mà mới chỉ có những thứ vật chất đơn thuần. Trải qua vô số biến động, những thứ vật chất ấy không ngừng hợp rồi lại tan, tan rồi lại hợp. Vòng tuần hoàn đó cứ lặp đi lặp lại liên tục, cho đến khi một trong vô số tổ hợp ngẫu nhiên ấy đã giữ lại được bản thể cố định. Thứ đó được gọi là sự sống. So với mọi thứ vật chất đã từng tồn tại trước đó, sự sống là một dị biệt, bởi bản thân của nó là sinh sôi nảy nở không ngừng. Nhờ liên tục tiến hóa, không ngừng thích nghi, mà sự sống khởi nguyên đó mới chuyển hóa được thành con người. Không gì khác ngoài sự sống có mưu cầu sinh sôi nảy nở. Dòng nước, bãi cát, hòn đá vẫn vĩnh viễn là thế, chẳng hề có thứ ấy. Để minh họa cho sự sống, tác giả đã sử dụng hình tượng trung tâm là một sinh vật giống như là sâu lông di chuyển bằng nhiều cặp chân. Tạm bỏ qua những vấn đề triết học trừu tượng phải được diễn giải bằng IQ 5 tỷ, ở mức trí tuệ 5.000 một bìa, có thể nhận định dù vô tình hay cố ý, thì việc sử dụng hình ảnh sinh vật này để đại biểu cho khái niệm sự sống là hết sức thú vị. Khác với các Titan là sinh vật hư cấu, thì đây là một sinh vật hoàn toàn có thực, được gọi là Hallucigenia, một giống Jun cổ đại đã tuyệt chủng từ khoảng 400 triệu năm trước. Nói một cách chính xác, Hallucigenia không phải là một trong những sự sống đầu tiên trên trái đất, bởi vị trí này trước hết phải thuộc về những sinh vật sơ khai nhất, đó là các loại vi khuẩn. Rồi sau đó là những thứ phức tạp hơn đôi chút như san hô hay bọt biển chẳng hạn.
Tuy vậy, hallucigenia lại là đại diện tiêu biểu cho một sự kiện quan trọng chẳng kém, có thể được ví von như một vụ nổ lớn của sự sống, được gọi là vụ bùng nổ kỷ Camry. Chú Jun nhỏ trong câu chuyện to. Sự sống được cho là đã xuất hiện từ khoảng 4,28 tỷ năm trước, nhưng lại phát triển vô cùng chậm chạp trong hàng tỷ năm tiếp theo. Đầu tiên là sinh vật nhân sơ, rồi sinh vật nhân chuẩn, rồi tới trùng lông, rồi tới bọt biển, rồi sau nữa là sứa, vân vân. Nếu mãi như vậy thì có lẽ là cho đến tận lúc trái đất kết thúc vòng đời của mình, với tư cách là một ngôi sao, con người vẫn chưa thể xuất hiện nổi nếu không có vụ bùng nổ kỷ Camry. Sự kiện này có thể được ví như là Big Bang của giới sinh học. Bởi mặc dù không khai sinh ra sự sống, nhưng nó đã đưa đẩy sự sống nhảy vọt đến tầm cao hoàn toàn mới, cao đến mức khiến các nhà khoa học vô cùng khó khăn để tìm ra được quá trình chuyển tiếp của những dạng sống thời kỳ tiền Camry sang sự sống kỷ Camry, đôi khi có thể xem là tách biệt hoàn toàn. Hiện nay chưa có quan điểm thống nhất được gọi là vụ nổ kỷ Camry là sự kiện đơn nhất hay là chuỗi các sự kiện nối tiếp nhau diễn ra trong khoảng 13 đến 25 triệu năm kế tiếp. Do nguyên nhân của sự kiện này được phỏng đoán là do sự gia tăng đột biến của nồng độ oxy trong khí quyển. Tuy nhiên, để tìm ra chân lý thực sự thì xem ra còn cần thêm rất nhiều thời gian. Nếu trước đó giới sinh vật chỉ bao gồm sinh vật đơn bào hoặc các loài đa bào đơn giản, đôi khi sống thành cụm hoặc quần thể, thì từ sự kiện này trở đi, các sinh vật mới phức tạp hơn đã xuất hiện. Sự sống với quy mô lớn đột nhiên xuất hiện trên trái đất, chẳng hạn như động vật chân đốt, ngành tay ruột, ký sinh trùng, động vật có dây sống, vân vân. Có thể nói, hầu như mọi dạng sống hiện nay đều được bắt nguồn từ thời kỳ này. Giống như cái cách mà voi ma mút hay là mèo nanh kiếm là biểu tượng của kỷ băng hà, thì hallucigenia cũng là một trong những biểu tượng của sự sống kỷ Camry với những câu chuyện khá là thú vị. Câu chuyện to về chú Jun nhỏ. Những năm 1970, khi nghiên cứu về những hóa thạch về giai đoạn đầu kỷ Camry, một gia cổ sinh vật học người Anh tên là Simon Conway Morris, trong lúc nghiên cứu lại một mẫu vật đã được các tiền bối khai quật từ 6 thập kỷ trước, đã phát hiện ra một thứ sinh vật kỳ dị. Theo ghi nhận ban đầu, loài này được cho là một con sâu lông với mấy cái lông hơi dài, nói chung là không có gì đặc biệt lắm. Quan điểm đó được giữ nguyên suốt mấy chục năm cho đến khi Morris nhận ra thứ này không có cấu trúc sinh học giống với bất kỳ loài sâu hiện đại nào. Dựa trên mẫu hóa thạch, Morris đã xác định rằng bên trái là đuôi, bên phải là đầu, hai hàng gai phân bố đều thành từng cặp là chân, còn hàng gai nhỏ nằm đơn lẻ là một loại xúc tu. Loài này sẽ bước đi trên hàng chân đó. Còn thức ăn sẽ được đưa từ xúc tu đến miệng, nằm ở đuôi theo kiểu truyền tay, hoặc bản thân mỗi xúc tu thực chất đã là một cái miệng. Trên cơ sở đó, ông đã phát thảo ra một sinh vật dài vài cm trông như thế này và đặt tên cho nó là hallucigenia, nghĩa là bọ kỳ dị. Chưa nói đến vẻ ngoài, thì cái cơ chế vận động và ăn uống của nó là hết sức cồng kềnh, rất hao phí năng lượng. Tuy nhiên, vì đây là cách giải thích hợp lý nhất ngay tại thời điểm đó nên mọi người đành phải chấp nhận. Phải đợi cho đến năm 1991, một nhà cổ sinh vật học người Trung Quốc là Hầu Tiên Quang cùng các cộng sự trên cơ sở nghiên cứu những hóa thạch khai quật từ tỉnh Vân Nam, Trung Quốc mới nhận ra rằng phiên bản Simon Conway Morris thực chất không đầy đủ. Vậy là sau 14 năm, người ta mới xác định được chính xác đâu là lưng, đâu là bụng của cái con sâu kỳ dị này. Theo đó, những cái chân trước đây thực ra lại là gai, có thể là cho mục đích tự vệ. Những xúc tu đó lại là chân, nghĩa là có đủ hai hàng với 7-8 cặp. Và phải đến năm 2015, tức là 24 năm kế tiếp, những nghiên cứu mới nhất mới xác định được đâu là đầu, đâu là đuôi của nó. Cái phần bên phải mới là cái đầu, mà mấy cái xúc tu nhỏ tẹo đó là miệng. Chúng sẽ kiếm ăn bằng cách hút nước biển và dùng mớ xúc tu đó để giữ mồi và những sinh vật phù du. Nhưng câu chuyện về con bọ kỳ lạ này vẫn chưa kết thúc. Các nhà khoa học vẫn tiếp tục tranh luận liệu xem chúng có phải là tổ tiên của loài giun hay không, hay thực tế là một loài chân đốt, hứa hẹn sẽ cho thấy nhiều bất ngờ mới trong tương lai. Còn về phần lý do tại sao dùng sinh vật đại diện cho khởi nguồn sự sống làm hình mẫu cho một hình thái Titan mang tên Titan cuối cùng, thì có lẽ đó là biểu trưng cho câu nói kết thúc chính là khởi đầu. Kỷ nguyên những bóng ma mang tên Titan đã chấm dứt, mở ra thời đại mới đầy những đổi thay, với việc đầu tiên là thay vì chĩa hồng pháo vào Titan thì họ tự chĩa vào nhau. Trên đây là câu chuyện nâng tầm quan điểm thú vị về loài hallucigenia. Hy vọng nó có thể khơi gợi niềm hứng thú cho bạn về một kỷ nguyên xa xưa, nghe có vẻ nhàm chán nhưng kỳ thực lại vô cùng sôi động. Xin chào và hẹn gặp lại.
Trước hết, hãy nhìn vào tấm hình này. Nếu ai đã từng thưởng thức qua siêu phẩm công Đảo Đầu Lâu năm 2018 và công viên Kỷ Jura phần 3 vào năm 2001, hẳn sẽ không khỏi ấn tượng trước cỗ máy săn mồi trời sinh này. To xác, nhanh nhẹn, hung tàn, không ngại va chạm là những từ hoàn hảo để mô tả về cơn ác mộng vùng đầm lầy. Bậc thầy phục kích khủng long gai Spinosaurus, cánh buồm chạy dọc sống lưng nó chính là lá cờ báo tử dành cho những kẻ nào bị nó phát hiện, đặc biệt là mấy con cá. Tuy nhiên, ngày hôm nay, nhân vật chính không phải là anh chàng Spinosaurus mà là một kẻ cũng từng bị hiểu nhầm và sở hữu cánh buồm tương tự. Chúng đến từ thời đại cổ xưa, cách thời đại của khủng long hơn 200 triệu năm. Mình là Lẻn đây, rất vui được gặp lại các bạn trên hành trình tìm hiểu kỷ Permi. Hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan một trong những loài ăn thịt mạnh mẽ nhất của thời đại. Sinh vật khiến cho vô số người trần mắt thịt ngạc nhiên khi biết về thân phận thật sự của nó. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Dimetrodon. Nhìn là bò sát nhưng không phải bò sát. Ngoại hình khủng long nhưng sự thực thì nằm đâu đó trong những trang sách tranh ảnh về thời cổ đại hay trên các quầy hàng đồ chơi mô hình. Có thể bạn đã từng bắt gặp một sinh vật được chú thích là khủng long Dimetrodon. Tuy nhiên, nếu mấy bộ hải cốt Dimetrodon trong bộ bảo tàng mà biết được, chúng chắc chắn sẽ cáu lên rằng trông con này giống khủng long lắm hả mà tưởng. Chuyện này thực ra khó mà trách, vì vẻ ngoài giống một con thằn lằn cỡ bự, cộng thêm cánh buồm dựng dọc theo sống lưng. Quả thực, Dimetrodon rất dễ khiến người ta liên tưởng đến các loài Spinosaurus và kiếm long Stegosaurus. Nhưng bất ngờ chưa? Dưới góc nhìn của các nhà cổ sinh vật học, sinh vật cùng khủng long không hề thuộc cùng một loài, thậm chí là không có quan hệ gần gũi như hầu hết mọi người hay nghĩ, mà thuộc về một nhánh sinh vật hoàn toàn khác, được gọi là Synapsid. Lý giải khác biệt. Căn cứ theo giám định niên đại trên các hóa thạch thu được, cũng như nghiên cứu về kỷ địa chất, các nhà khoa học xác định được rằng những con khủng long đúng nghĩa đầu tiên như loài Aeraptor xuất hiện vào khoảng giữa hoặc cuối kỷ Tam Điệp, trong khi loài Dimetrodon đã xuất hiện từ đầu kỷ Permi và đã tuyệt chủng trong sự kiện đại diệt chủng hay vụ tuyệt chủng kỷ Permi Trias, nghĩa là khoảng thời gian từ khi con Dimetrodon cuối cùng ra đời cho đến khi con khủng long đầu tiên là Aeraptor được sinh ra, cách nhau khoảng 40 triệu năm. Tiếp tục truy ngược chuỗi DNA thì khủng long Dinosaur là một nhánh của Archosaur hay thằn lằn chúa, chủng sinh vật thống trị kỷ Trias, được bắt nguồn từ chủng Sauropsid tồn tại ở kỷ Permi. Ở phía còn lại, Dimetrodon thuộc chủng Synapsid. Sauropsid và Synapsid là hợp lại với nhau tạo thành tetrapod, tạm hiểu là những sinh vật có xương sống di chuyển bằng 4 chân. Trong đó, Sauropsid là tổ tiên của các loài bò sát, còn Synapsid là tổ tiên của các loài thú. Đặc điểm có lẽ là quan trọng nhất để xem Dimetrodon là một phần của Synapsid chứ không phải nhánh còn lại, chính là sự xuất hiện của cái gọi là temporal opening, tạm dịch là hốc thái dương. Hốc này tồn tại ở phần trên của hộp sọ, phía sau hốc mắt, bên dưới hốc mắt và xương vẩy. Cách đó không xa là nơi quai hàm dưới gắn vào. Tác dụng của chúng, theo các nhà khoa học, là để liên kết hàm trên và hàm dưới tốt hơn, tăng hiệu quả nhai nuốt. Trên cơ thể của tất cả các synapsid và cả hậu duệ của chúng đều mang đặc điểm này, như là minh chứng của câu con nhà Tông không giống lông cũng giống cánh. Đến gần 300 triệu năm sau, các loài thú, kể cả con người vẫn duy trì tồn tại ấy trên bộ xương của mình. Top 3 sự thật thú vị về loài Dimetrodon. Thứ nhất, cái tên Dimetrodon mang nghĩa là hai cỡ răng, nguyên do xuất phát từ cấu trúc răng của chúng. Theo đó, chúng có răng cửa lớn ở trước, một hoặc cặp răng nanh to, nhọn và sắc bén phát triển từ xương hàm trên, kéo dài về phía sau là dãy răng nhỏ và đều. Khi săn mồi, răng cửa sẽ cuốc thẳng vào chỗ chí mạng, răng nanh xé nát cơ và xương, những chiếc răng nhỏ sẽ từ từ nghiền nhỏ phần còn lại. Thứ hai, không ai biết chính xác cánh buồm trên lưng Dimetrodon có tác dụng gì. Suốt một thời gian dài, người ta tin rằng cánh buồm trên đóng vai trò như máy điều hòa của Dimetrodon. Tuy nhiên, khi so sánh với các loài vật khác thì điều này khá vô lý, vì cấu trúc của buồm này hầu như chỉ có xương chứ không có nhiều mạch máu, nên công năng điều hòa có lẽ là bằng zero. Ngay cả nhà cổ sinh vật học Edward Drinkerhoff, người đầu tiên tiến hành nghiên cứu hóa thạch Dimetrodon, cũng không thể hiểu nổi tác dụng của nó là gì. Ban đầu, ông vốn cho rằng
nó có chức năng như mào của loài thằn lằn Basilisk là để hỗ trợ rẽ nước khi bơi. Đặc điểm này cũng tồn tại ở loài khủng long Spinosaurus được nhắc đến ở phần đầu video, nhưng Dimetrodon thì không phải là loài sinh sống hoặc có thói quen săn mồi ở vùng nước, nên kết luận được chấp nhận rộng rãi ngày nay là cái mào chỉ có chức năng oai, để hù dọa kẻ thù hoặc quyến rũ bạn tình. Thứ ba, Dimetrodon từng được coi là một loài bò sát. Cho đến tận cuối những năm 1990, người ta vẫn cho rằng Synapsid nói chung và Dimetrodon là một phần của nhóm bò sát và miêu tả Dimetrodon bằng một khái niệm khá kỳ dị mà ngày nay không còn được sử dụng phổ biến là bò sát giống thú. Nguyên do vì mô tả ban đầu của Dimetrodon là một sinh vật giống thằn lằn, có vảy, răng nhô ra giống cá sấu, tư thế bước đi theo kiểu nằm dài với 4 chân bạnh sang ngang với buồm trên lưng giống với một số thằn lằn hiện đại. Phải đến đầu thế kỷ này, các nhà khoa học đã thay đổi cách phân loại sinh vật, chuyển sang truy ngược từ các hậu duệ còn sống sót đến ngày nay của chúng, thì Synapsid, trong đó có Dimetrodon, mới được tách hẳn ra khỏi nhóm bò sát để chuyển sang lớp thú. Bên cạnh đó, cũng còn một cơ sở quan trọng khác, đó chính là không đủ căn cứ để kết luận lớp phủ ngoài của Dimetrodon chỉ toàn là vảy, mà có thể là có cả da và lông. Hậu duệ của Dimetrodon. Trong phim tài liệu Working with Monsters của BBC, họ cho rằng Dimetrodon đã tiến hóa thành các loài Therapsid, trong đó có nhóm Gorgonopsid, và họ cho rằng chúng là tổ tiên của động vật có vú. Điều này là không hợp lý, bởi Dimetrodon là một loài trong nhánh Spenapgodontidae, còn Gorgonopsid là hậu duệ của loài thuộc nhánh Therapsid và chúng cùng tổ tiên. Với Spenapgodontidae và nhóm Gorgonopsid lại càng không phải là tổ tiên của các loài động vật có vú. Thủy tổ của động vật có vú chính là động vật cùng thời với chúng, cho nên rất có thể một loài Helicosauria nào đó giống với Dimetrodon mới là tổ tiên của Therapsid, và từ Therapsid tiến hóa thành Cynodon, rồi từ Cynodon đã hình thành nên các loài có vú sau này. Đến đây, chuyến tham quan loài Dimetrodon đã kết thúc. Hy vọng rằng các bạn đã biết thêm nhiều điều về một trong những loài ăn thịt đỉnh cao của kỷ Permi và không còn nhầm lẫn rằng chúng là loài khủng long nữa. Pokemon, viết tắt của cụm từ Pocket Monster hay quái vật bỏ túi, là những sinh vật kỳ diệu, mang trong mình năng lực đặc biệt, từ rừng rậm xanh thẳm cho đến hoang mạc cát bỏng, từ đỉnh núi treo leo cho đến tận sâu đáy biển, từ núi lửa cháy rực cho đến nơi cao nguyên tuyết phủ, đầu đầu cũng có bóng hình của chúng. Cầm theo quyển từ điển Pokédex và vài quả bóng trắng đỏ trong ba lô, những thiếu niên hóa thân thành lữ khách, cùng nhau họ băng qua miền đất lạ, khám phá đủ loại sinh vật kỳ bí chưa từng biết tới. Bản tính tò mò khiến chúng ta sẵn sàng đốt hàng ngàn giờ trước màn hình để dõi theo hành trình ấy, dẫu cho chúng còn chẳng có thật. Khá là chắc rằng, trong số những ai đang ngồi xem video này, không ít người đã từng ao ước mấy con thú lạ nhét vừa trái bóng ấy là có thật. Thực sự thì, trừ việc không sở hữu những năng lực quá sức phi thường như ói ra lửa vừa ra khói, theo đúng nghĩa đen, thì với con người, những sinh vật được gắn mác cổ đại cũng đâu có khác Pokemon là mấy. Khi đề cập đến sinh vật cổ đại, đại đa số chúng ta thường sẽ nảy ra ngay cái tên khủng long. Điều này là rất bình thường, thậm chí là bất thường nếu chúng ta không nghĩ đến chúng đầu tiên. Nguyên nhân chủ yếu là do sự phổ biến dày đặc của chúng trên những ấn phẩm giáo dục và truyền thông. Nhưng các bạn tôi ơi, đừng hạn chế tâm trí của mình như thế. Các bạn đã bao giờ suy nghĩ rằng sự sống trên trái đất đã kéo dài khoảng 2,8 tỷ năm, nhưng mấy con bò sát siêu to khổng lồ ấy mới chỉ tồn tại được tổng cộng khoảng 200 triệu năm thôi. Vậy thì trước và sau chúng là cái gì hay chưa? Trong chuyên mục tiêu điểm sinh vật ngày hôm nay, Máy Thời gian sẽ đưa chúng ta đi gặp một đại diện khác trong bộ sưu tập. Trước khi khủng long bước đi, chúng ta có gì? Chào mừng mọi người, mình là Lẻn. Nguồn gốc: kỷ Permi hay kỷ nhị điệp là kỷ địa chất cuối cùng của đại cổ sinh Paleozoic, kéo dài khoảng từ 299 cho đến 252 triệu năm trước. Ở thời kỳ này, trừ khu vực ngày nay là Đông Á, hầu như mọi vùng đất liền đã hợp nhất vào một siêu lục địa gọi là Pangaea. Bao quanh vùng đất rộng lớn này là một đại dương duy nhất, Ban Thalassa. Sự thu hẹp của đường bờ biển và diện tích đất liền mở rộng đã dẫn đến những thay đổi to lớn của khí hậu. Những khu vực nội địa trở nên nóng hơn vào ban ngày và lạnh hơn vào ban đêm.
lượng mưa ít cùng mức độ bốc hơi tăng đã khiến diện tích hoang mạc và bán hoang mạc được nhân lên gấp nhiều lần. Những biến động to lớn về môi trường sống như vậy đã khiến hệ động vật lúc bấy giờ vô cùng khác biệt so với giai đoạn trước và sau nó. Thế giới ở Kỷ Nhị Điệp đã chứng kiến sự xuất hiện lần đầu tiên của những sinh vật 4 chân cỡ lớn, sinh sống hoàn toàn trên cạn. Bên cạnh những loài lưỡng cư hoặc bò sát cổ 2 chân đã xuất hiện từ kỷ than đá. Trong số ấy sẽ là thiếu sót vô cùng lớn nếu bỏ qua sự hiện diện của những con thằn lằn chân thẳng, mõm ngắn, đuôi ngắn khổng lồ lững thững bước đi khắp trốn, mang tên Scutosaurus. Scutosaurus, tên tiếng Việt là thằn lằn khiên, là một loài thuộc chi bò sát tiền sử cỡ lớn đã tuyệt chủng, gọi là Pariasaur, có nghĩa là thằn lằn má. Những cái tên này đều có liên hệ mật thiết đến cấu tạo sinh học của chúng. Đó sẽ là điều mà chúng ta cùng tìm hiểu ngay sau đây. Sinh vật to lớn đầu tiên, khi tôi nói đến to lớn ở đây, nghĩa là chúng to lớn thực sự, không chỉ so với những sinh vật đã từng xuất hiện trước chúng, mà ngay cả theo tiêu chuẩn hiện đại. Trong số những loài bò sát chưa tuyệt chủng, cá sấu nước mặn hay cá sấu cửa sông là loài lớn nhất từng được ghi nhận, dài đến 7 mét và nặng từ 500 kg cho đến 1 tấn. Còn Scutosaurus có thể dài đến tận 3 mét, dài khoảng 70 cm và nặng trên 1 tấn. Ngoài kích thước khủng, những đặc điểm cấu tạo sinh học khác cũng góp phần tăng thêm phần đồ sộ cho vẻ ngoài vốn đã rất bệ vệ của chúng. Đúng như cái tên nghĩa là thằn lằn khiêng, Scutosaurus sở hữu cho mình lớp vỏ giáp bên ngoài rất đáng nể, có thể gọi là đặc trưng nhận diện của chủng loài cũng được. Toàn bộ cơ thể phì nhiêu của chúng được bảo vệ bởi những tấm vảy xương thô ráp, không dính liền với nhau, nằm dưới lớp da dày sần. Ở các chi đều có gai nhọn nhỏ hình nón. Phần ngực và bụng to hình thùng của chúng được bảo vệ bởi những xương sườn to dày và cong dài liên kết với cột sống, được cấu tạo từ những đốt xương ngắn nhưng rất chắc khỏe. Do là loài có thân hình tương đối cục mịch, với thân to, chân ngắn, nên Scutosaurus đích thực không phải là loài nhanh nhẹn. Nhưng bù lại, dưới lớp bộ da ngoài lớp giáp vảy xương còn có thêm một lớp cơ bắp chắc nịch bọc ngoài xương. Cấu trúc phòng thủ của loài Scutosaurus có nét khá giống với loài áo giáp lamella hoặc chát giáp được con người sử dụng vào thời kỳ Trung Cổ. Loại áo giáp này gồm hàng trăm hoặc hàng nghìn những miếng kim loại, xương hoặc sừng được lại với nhau, có thể che phủ phần lớn diện tích cơ thể của chiến binh nhưng vẫn đảm bảo tính linh hoạt khi vận động. Lực lượng thiết kỵ Bồ Tát sắt của tộc người nữ chân hoặc Cataphract của Đông La Mã là những đơn vị quân sự lừng danh sử dụng loại trang bị này. Ngoài lớp giáp dày, một đặc điểm nhận diện nổi bật khác của Scutosaurus là cái má phình to sang hai bên. Nguyên nhân là do sự phát triển của xương hộp sọ. Đó là lý do tại sao chúng được phân vào chi thằn lằn má, Pariasaur. Lối sống. Trái ngược với vẻ ngoài ngầu lòi, Scutosaurus thật sự là một anh chàng to xác hiền lành, chỉ thích ăn cây cỏ. Người ta biết được điều này là do hàm răng của Scutosaurus được tạo thành từ những chiếc răng phẳng, dẹt, chứ không phải là nhọn hay có răng nanh. Việc sở hữu lớp phòng thủ kiên cố cũng phần nào phản ánh chuyện Scutosaurus không phải là kẻ đi săn, bởi chỉ có tầng tầng lớp lớp phòng thủ như vậy mới hạn chế được chuyện kẻ chậm chạp như chúng thoát được cảnh bị kẻ ăn thịt hàng đầu thuộc họ Gorgonopsia hóa kiếp. Là loài ăn thực vật nhưng sinh sống ở nơi khô cằn, nên Scutosaurus chỉ có thể sinh sống đơn độc hoặc theo bầy nhỏ. Điều này là dễ hiểu, vì thân hình lớn, đòi hỏi lượng thức ăn lớn và chung sống với quá nhiều đồng loại chỉ khiến khẩu phần ăn của chúng giảm đi mà thôi. Một số ý kiến khác cho rằng chúng sinh sống ở những vùng đồng bằng ngập nước. Khi xảy ra hạn hán khiến nguồn nước và thức ăn cạn kiệt thì chúng sẽ di chuyển đến nơi có nguồn nước và thức ăn phong phú hơn. Tình trạng này cũng rất phổ biến ở châu Phi và Nam Mỹ, nơi một số vùng sẽ nắng cháy vào mùa khô, nhưng khi đến mùa mưa, lượng nước trút xuống sẽ tạo thành những đầm lầy lớn xanh tốt, thậm chí có thể là cả ao hồ. Bò sát nhưng chưa hẳn là bò sát. Scutosaurus dù được gọi là bò sát, nhưng chúng thực ra không có quan hệ gì với những loài bò sát hiện đại ngày nay như cá sấu, kỳ nhông hay kỳ đà. Điều này bắt nguồn từ một khái niệm gọi là Sauropsid, dùng để chỉ những dạng sống bò sát nguyên thủy, bắt đầu từ kỷ Permi. Bằng phương pháp truy ngược từ những loài chưa tuyệt chủng ngày nay về lại tổ tiên của chúng, các nhà nghiên cứu chia Sauropsid thành hai nhóm là Parareptilia, nghĩa là cận thằn lằn, và Eureptilia,
nghĩa là thằn lằn thực sự, căn cứ vào số lượng hốc thái dương trên hộp sọ. Parareptilia thì không có, trong khi Eureptilia thì có tới 2 cái này. Bò sát và chim hiện đại thì có hoặc đã từng có 2 hốc thái dương, nên thuộc về Eureptilia, hoặc có thể nói Eureptilia mới là tổ tiên trực hệ của bò sát và chim hiện đại. Còn nguyên nhân vì sao có chim ở đây thì máy thời gian đã từng đề cập trong video về thằn lằn chúa Archosaur. Nói ngắn gọn, chim vốn được tách ra từ khủng long, mà khủng long đương nhiên là bò sát. Đối với Brachiosaur nói chung và Scutosaurus nói riêng thì không có hốc thái dương nên được phân vào nhóm Parareptilia. Toàn bộ nhánh này được xem là đã tuyệt chủng hoàn toàn vào cuối kỷ Permi. Tuyệt chủng Scutosaurus thuộc số 70% động vật có xương sống trên đất liền ở kỷ Permi bị quét sạch bởi sự kiện tuyệt chủng tồi tệ nhất từng được ghi nhận, đại diệt chủng kỷ Permi Trias. Trong hàng ngàn năm cuối kỷ Permi, vùng núi lửa Siberia, ngày nay thuộc Liên bang Nga phun trào dữ dội, địa chấn, dung nham, tro bụi, khí lưu huỳnh đã góp phần chôn thây vô số sinh vật nằm sâu dưới tầng tầng lớp lớp đất đá trong mấy trăm triệu năm kế tiếp cho đến khi đống hóa thạch trắng hếu được đào lên. Dẫu vậy, Scutosaurus có thể xem là một trường hợp tương đối may mắn khi người ta có thể khôi phục gần như toàn vẹn nhờ thu thập đầy đủ bộ xương, trong khi số khác thì không, hoặc có khi chỉ còn một mẩu bé tẹo như đuôi hoặc mõm. Trên đây là những thông tin về Scutosaurus mà chúng tôi có thể gửi đến cho các bạn. Trong video lần tới, chúng tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thiên địch của Scutosaurus và cũng là lý do vì sao Scutosaurus phải tự trang bị bộ giáp nặng nề đến vậy. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye! Tự tương mâu thuẫn hay lấy giáo đâm khiên là một câu thành ngữ xuất xứ từ thời chiến quốc ở Trung Quốc. Bắt nguồn từ câu chuyện một vị thương nhân vì muốn bán được hàng nên đã rêu rao giữa chợ rằng cây giáo của mình là tốt nhất trên đời, có thể đâm thủng mọi tấm khiên. Đồng thời, gã cũng làm tương tự với tấm khiên, bảo rằng không gươm giáo nào xuyên qua nổi. Đám đông ở chợ nghe vậy thì cười nghiêng ngả. Có người hỏi rằng nếu lấy 2 cái thứ tốt nhất đó va chạm với nhau thì kết quả sẽ ra làm sao? Thương gia nghĩ mãi mà chẳng trả lời được, nên xấu hổ quá mà phải cuốn gói đi nơi khác. Tính từ mâu thuẫn từ đó mà xuất hiện. Mâu thuẫn có thể hiểu là sự xung đột giữa các sự vật, hiện tượng hoặc giữa các mặt đối lập cùng tồn tại trong cùng một sự vật, hiện tượng. Còn theo quan điểm triết học duy vật biện chứng, mâu thuẫn không có mỗi sự đối nghịch mà còn có cả sự thống nhất. Một khi mâu thuẫn được giải quyết, sự vật, hiện tượng sẽ phát triển lên tầm cao mới. Bản chất của sự sống là thích nghi, mà để thích nghi thì phải cạnh tranh không ngừng, như giữa khiên và giáo, như giữa loài ăn thịt và loài bị ăn thịt. Nhưng bất kể kết quả ra sao thì sự sống vẫn chiến thắng, vì lúc này giới tự nhiên đã bước lên nấc thang mới. Mỗi một vết tích tiến hóa không tự nhiên mà tồn tại, đằng sau chúng luôn ẩn chứa câu chuyện về quy luật sinh tồn khốc liệt. Ở kỷ Permi hay kỷ Nhị Điệp, tấm khiên vững chãi nhất thuộc về con bò sát ăn cỏ khổng lồ, thằn lằn khiên Scutosaurus. Sự to lớn, chậm chạp nhưng chắc chắn và cục xúc của chúng đã được đề cập chi tiết trong video lần trước. Còn lần này, chúng tôi sẽ lý giải cho nguyên nhân vì sao tấm áo giáp nặng nề ấy buộc phải tồn tại. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Gorgonopsia, bạo chúa nành kiếm. Bà chủ đầu tiên, Gorgonopsia, là một họ động vật ăn thịt đã xác lập địa vị thống trị trên toàn bộ siêu lục địa Pangaea từ giữa kỷ Nhị Điệp cho đến khi biến mất trong sự kiện tuyệt chủng khủng khiếp đại diệt chủng The Great Dying xảy ra vào cuối kỷ này, tương ứng 265 cho đến 252 triệu năm trước. Loài này rất đa dạng về kích cỡ, từ nhỏ như con chó cho đến to như con cọp, nhưng xu hướng chung là càng về cuối kỷ Nhị Điệp thì càng to lớn hơn. Đại diện lớn nhất của dòng họ, Inotransavia, sinh sống ở miền Bắc Pangaea thuộc nước Nga ngày nay, ước tính có kích thước tương đương hổ Siberia hiện đại, với thân dài 3,5 m, riêng hộp sọ chiếm đến 0,6 m, cao từ 70 đến 80 cm và nặng khoảng 300 kg. Gorgonopsia sở hữu dáng đứng thẳng như ở các loài thú săn mồi hiện nay, cho thấy loài này có khả năng phi nước đại.
có thể nhanh chóng áp sát con mồi trong thời gian ngắn ở khoảng cách tương đối xa, nằm ngoài phạm vi quan sát của kẻ xấu số. Hộp sọ của chúng có dạng như loài sói, dài và hẹp dần về phía mõm, với bộ hàm phát triển mạnh mẽ để có thể giữ chặt và xé toạc con mồi. Vũ khí gây sát thương nổi bật nhất là cặp răng nanh có thể dài đột biến đến 15 cm. Vì miệng của chúng có thể mở rộng tới hơn 90 độ, nên mức độ thương tích gây ra bằng cặp răng nanh dài sẽ được tối đa hóa. Cặp nanh này lộ hẳn ra ngoài ngay cả khi khép chặt hai hàm. Đặc điểm này gọi là nanh kiếm, có thể xem là đặc trưng của cả chi Gorgonopsia. Do vậy, Gorgonopsia mới chính là những động vật ăn thịt nanh kiếm đầu tiên, chứ không phải loài mèo nanh kiếm Smilodon nổi tiếng mới chỉ tuyệt chủng vào 10.000 năm trước. Thợ săn kiên nhẫn. Dòng họ Gorgonopsia được phỏng đoán là loài đi săn theo lối rình mò và phục kích. Sau khi theo dõi con mồi đủ lâu, chúng sẽ lựa chọn thời cơ tốt nhất để lao ra tấn công trước khi bữa ăn kịp chống trả hoặc bỏ chạy. Lý do cho ý kiến này là vì kết cấu cơ hàm của chúng không đủ khỏe và cấu tạo đốt sống cổ bị hạn chế chuyển động theo phương ngửa hoặc cúi, khiến chúng khó lòng gây tổn thương đến xương của con mồi, cũng như ghìm chặt những kẻ đang ra sức giãy giụa. Khi săn tìm những con mồi to xác, ví dụ như Scutosaurus có thể nặng hơn 1 tấn, một con Gorgonopsia cân nặng nhiều nhất chỉ bằng 1/3 sẽ không ngu ngốc chầy cối giao chiến đến cùng. Thay vào đó, chúng sẽ lựa chọn sử dụng chiến thuật đánh và chạy. Theo đó, chúng sẽ gây ra một vết thương nặng, dù chưa khiến con mồi chết ngay, ví dụ đớp lấy một mảng thịt lớn, sau đó rời đi, nhưng vẫn bám sát con mồi ở khoảng cách nhất định. Khi con mồi kiệt sức do mất máu và mệt mỏi, nó sẽ thu thập toàn bộ chiến lợi phẩm. Một số giả thuyết cho rằng Gorgonopsia có thể ăn xác thối trong tình trạng bất đắc dĩ, bởi lẽ cặp nanh dài bất thường của chúng rất dễ bị gãy khi va chạm với những loài có lớp da hoặc vảy cứng cáp, nên nếu chẳng may bị gãy cả hai cái thì chỉ có cách đi ăn xác thối hoặc chịu khó săn những loài da mềm thịt mỏng, nhỏ con trong lúc chờ bộ nanh mọc lại. Gorgonopsia là thú hay bò sát? Câu trả lời là không phải cái nào hết. Vấn đề đau đầu này bắt nguồn từ việc động vật có xương sống sinh sống hoàn toàn trên cạn kỷ Permi được phân thành Synapsid và Sauropsid. Dựa theo hậu duệ còn sống của chúng, lần lượt là thú có vú và bò sát hiện đại. Giống như nhiều loài 4 chân nổi tiếng trong thời kỳ này, ví dụ như Dimetrodon, Gorgonopsia thường bị nhầm là bò sát hoặc có liên hệ gần gũi với khủng long, tức là thuộc nhánh Sauropsid bởi vì lý do ngoại hình. Đó là chưa kể đến, chúng còn sở hữu một số hình thái đặc trưng của bò sát như não sau phát triển hơn não trước, có tồn tại cơ quan gọi là mắt đỉnh hoặc con mắt thứ ba trên đỉnh đầu, bộ phận đặc hữu giúp bò sát tiết hormone, cảm thụ thời gian và nhiệt độ trong ngày. Yếu tố này gián tiếp cho thấy Gorgonopsia là động vật biến nhiệt, trong khi ngày nay, động vật có vú là động vật hằng nhiệt. Dẫu vậy, căn cứ vào việc Gorgonopsia chỉ có duy nhất một hốc thái dương trên hộp sọ, đồng thời có dáng đi thẳng, hông thú, thay vì khuỳnh sang hai bên, hông thằn lằn, đều là những dấu hiệu nhận biết đặc trưng cho thú có vú ngày nay, bao gồm cả con người, nên chúng vẫn được xếp vào Synapsid. Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa với kết luận rằng Gorgonopsia là tổ tiên trực hệ của động vật có vú hiện đại, bởi lẽ giống loài này đã biến mất hoàn toàn trong vụ tuyệt chủng tồi tệ vào cuối kỷ Permi, đầu kỷ Trias. Mấy con Stucosaurus, múp dụp và nhiều loài to lớn cùng thời khác cũng chịu chung cảnh ngộ. Toàn bộ nhánh Synapsid nói chung, chỉ còn đại diện đáng kể duy nhất là Cynodon may mắn sống sót và tiếp tục tiến hóa trong hàng trăm triệu năm tiếp theo để trở thành động vật có vú hoàn chỉnh. Sự thật thú vị về Gorgonopsia có thể các bạn chưa biết. Series phim tài liệu Walking with Monsters hay Dạo bước cùng quái vật là một chương trình thú vị của đài truyền hình BBC. Nó đã giới thiệu tới khán giả rất nhiều loài sinh vật tiền sử trước, trong và sau thời đại khủng long. Tuy nhiên, không phải mọi thông tin trong đó đều chính xác. Trong thước phim mô tả cảnh con Gorgonopsia lao đến xé toạc cổ họng con Scutosaurus xấu số như miếng rẻ rách, người ta đã gọi nó là Gorgonop, trong khi đúng ra đây phải là Inotransevia. Lý do là bởi ngày nay hóa thạch Inotransevia được tìm thấy ở Nga và Gorgonop thì ở châu Phi. Vào kỷ Permi,
Nước Nga thuộc miền Bắc của toàn lục địa Pangaea, còn châu Phi thuộc miền Nam. Trong khi đó, hóa thạch Scutosaurus chỉ có thể được tìm thấy ở Liên bang Nga. Do đó, loài Gorgonopsia đủ to lớn và mạnh mẽ duy nhất ở nơi này, đủ sức đi săn Scutosaurus, chỉ có thể là vị vua của phương Bắc Ino-Transavia. Chuyện bên lề về mối quan hệ giữa Scutosaurus và Gorgonopsia, hóa thạch của chúng đều được phát hiện trong một khoảng thời gian tại cùng một khu vực địa lý bởi cùng một con người. Ấy là nhà địa chất học kiêm nhà cổ sinh vật học người Nga Vladimir Amalitsky. Suốt cuộc đời hoạt động khoa học của mình, giáo sư Amalitsky đã khai quật được lượng hóa thạch hệ động vật trên cạn kỷ Permi đủ để lấp đầy 2 toa xe lửa. Những đóng góp to lớn ấy đã khiến người đời sau vinh danh ông là cha đỡ đầu của ngành cổ sinh vật học kỷ Permi. Nhìn chung, việc khai quật thành công những quái vật cổ xưa như Scutosaurus và Gorgonopsia đã giúp cho nhân loại hé mở thêm phần nào về lịch sử sự sống. Tất cả không chỉ đơn thuần là khủng long hay con người và phần còn lại, mà còn bí ẩn và thú vị hơn nhiều. Kỷ Permi là thời kỳ lần đầu tiên ghi nhận sự xuất hiện của những loài động vật to lớn trên cạn ở mức độ khổng lồ. Hai cái tên đại diện tiêu biểu là thằn lằn khiên Scutosaurus và quái thú nanh kiếm Gorgonopsia. Chúng chia nhau vị trí đứng đầu loài ăn cỏ và loài ăn thịt. Nhưng ở đâu cũng vậy, có người thống trị thì phải có người bị trị. Lichosaurus là một nhân vật thuộc tầng lớp bị trị điển hình. Lichosaurus là một loài động vật ăn cỏ cổ đại, có kích cỡ nhỏ cho đến trung bình, dài khoảng 0,6m đến 2,5m, cao dưới 1m. Một số tài liệu cho rằng kích thước này tương đương loài lợn hiện đại. Điểm đặc sắc nhất về mặt ngoại hình của chúng có lẽ là hộp sọ ngắn, dài, hẹp, cùng với một cặp răng khá dài mọc hướng từ trên xuống và lộ ra ngoài. Nói chính xác thì chúng gần như là ngà của loài này. Cặp ngà có tác dụng để khoan, đào vào đất như ở heo rừng hoặc dùng để tự vệ, không loại trừ khả năng dùng để quyến rũ bạn tình hoặc chứng minh địa vị. Nhưng chắc chắn không phải là để cắn xé thịt. Bởi lẽ, ngoài hai cái răng ngoại cỡ này thì chúng không có răng khác mà chỉ có một cái mỏ sừng như ở loài rùa, có lẽ là dùng để nghiền thực vật hoặc là các loại rễ cây. Mấy đặc điểm nêu trên rất phù hợp với cái tên của loài này, có nghĩa là thằn lằn xẻng. Lối sống chúi rúc như vậy có thể là một phần bắt nguồn từ sự thống trị của những loài trên mặt đất cỡ bự. Tranh ăn với Scutosaurus thì quá khó, mà lang thang trước mặt Gorgonopsia thì tương đương mỡ dâng miệng mèo. À mà dù có chữ thằn lằn trong tên, nhưng chúng không phải là thằn lằn thật đâu nhé. Chúng là thuộc về một dạng thú nguyên thủy gọi là Synapsid, phân biệt với những loài bò sát cùng thời là Sauropsid. Tóm lại, dù là một trong những động vật có xương sống sinh sống hoàn toàn trên cạn đầu tiên xuất hiện vào kỷ Nhị Điệp, nhưng Lichosaurus không có cặp nanh kiếm hung tợn, cũng chẳng có tấm thân to lớn đồ sộ. Nên ngoại trừ vẻ ngoài khá kỳ lạ so với động vật hiện đại thì Lichosaurus không có gì quá nổi trội. Cơ mà từ từ đã các bạn ơi, sống chậm lại chút nào. Người xưa vẫn hay dạy rằng sông có khúc, người có lúc. Dù Lichosaurus không phải là người nhưng chắc chắn vẫn áp dụng được trong trường hợp này. Quả thực, trong hầu hết kỷ Permi, Lichosaurus không phải loài nổi trội, nhưng đó là do chúng chưa gặp đúng thời. Giống như việc phế vật nhờ cơ duyên xảo hợp mà vươn lên đỉnh cao sức mạnh, thì Lichosaurus cũng nhờ gặp cơ duyên mà vượt qua mọi loài khác, vươn lên đứng đầu cả một thời đại. Dù rằng sự kiện này không lấy gì là tốt đẹp, bởi nó là sự kiện tuyệt chủng tồi tệ nhất từng được ghi nhận. Sống dai thành huyền thoại, sinh tồn là một trò chơi tàn khốc. Mỗi người chơi chỉ có một mạng duy nhất. Địa vị thống trị, kích thước, số lượng, số con mồi săn giết được đều là vô nghĩa. Nếu bước chân hụt, tuyệt chủng là cái kết dành cho những kẻ không thể thích nghi. Trong sự kiện tuyệt chủng Permi Triad, động đất, dung nham, tro bụi, khí độc, nhiệt độ cao kéo dài trong nhiều năm đã khiến sự sống trên trái đất chìm sâu trong khung cảnh tan hoang của ngày tận thế. Thành quả tích lũy hàng tỷ năm của quá trình tiến hóa bị chôn vùi trong tích tắc,
Mọi vùng đất nếu chưa bị vùi lấp bên dưới lớp dung nhan nguội dày hàng ngàn mét thì cũng bị biến thành vùng hoang mạc cằn cỗi, chỉ toàn sỏi và cát. Thảm thực vật bị thiêu rụi trong trận bão lửa, phần khác thì bị đầu độc bởi cơn mưa axit. Một số thì bị bóp nghẹt bởi bầu khí quyển ngập tràn khí lưu huỳnh và carbonic. Nói chung, bị hủy diệt là dòng mô tả trạng thái phù hợp nhất. Đối với động vật, 97% động vật biển biến mất, ít hơn 1/3 động vật trên cạn may mắn chưa tuyệt chủng. Hầu như mọi loài to lớn đã chết. Tình hình khí hậu thì quá cực đoan, mà thức ăn thì quá khan hiếm, đã đốn ngã những tên khổng lồ đó. Nhưng sự sống luôn là vậy, sóng sau xô sóng trước. Từ đống đổ nát của thời đại cũ, những người tí hon dưới này đã rũ bùn đứng dậy sáng lòa. Có thể là do may mắn, cũng có thể là do mạnh mẽ, hoặc cả hai. Nhưng dù gì đi nữa, Lichosaurus đã thành công đạp lên cái xác vô hồn của những con Gorgonopsia và Scutosaurus hết thời đen đủi để trở thành loài thống trị. Sự nhỏ bé và lối sống đào bới, chui rúc của chúng đã trở thành câu trả lời từ chối tấm vé của tử thần. Khi mặt đất vẫn còn bị càn quét bởi làn sóng nhiệt tăng cao, thì Lichosaurus đã an tâm náu mình trong những chiếc hang sâu dưới lòng đất. Có hơi chật chội chút, nhưng dù sao vẫn rất thoải mái, bởi trên bề mặt, nếu một ai đó chưa bị lửa nướng thành than, thì ánh nắng nóng rát nay không còn bị ngăn cản bởi tầng ozone, thứ đã bị chọc thủng do khí nhà kính, sẽ rút sạch lượng nước trong cơ thể kẻ đó, biến hắn thành cái xác khô. Bên cạnh đó, rất có thể chúng còn phải ngủ đông trong những cái hang đó khá lâu nữa. Chẳng sao cả, Lichosaurus bọn chúng đã phải đào bới dưới hàng tấc đất phần lớn cuộc đời rồi. Bây giờ chỉ nằm im và ngủ thêm ít lâu thì có đáng gì. Mặt khác, lối sống chùi rúc nơi hang hốc chật hẹp đã khiến giống loài của chúng có sự thích nghi tuyệt vời với tình trạng thiếu oxy do không khí giờ đây đã tràn ngập khí độc. Mị ở lâu trong cái khổ, Mị quen rồi. Nơi ở đã xong, bây giờ đến cái ăn. Mấy thứ xanh tươi mơn mởn giờ còn hiếm hơn cả vàng. Dẫu vậy, chúng cũng không phải loại chỉ ăn được đồ tươi. Rễ cây, củ, hạt mầm, côn trùng còn trốn trong đất là thực phẩm cứu đói tuyệt vời. Không ngon lắm nhưng vẫn ăn được. Nếu may mắn thì còn có thêm cả nấm nữa, thứ thực vật sinh sôi nảy nở nhờ cái chết của những vật sống khác. Ngoài ra, cuộc sống của chúng giờ cũng thảnh thơi hơn rồi. Mấy kẻ săn mồi lớn xác trực chờ ăn thịt chúng nay không còn kẻ nào. Việc kiếm thức ăn có cực khổ hơn chút, nhưng chẳng cần phải ngay ngáy lo sợ nữa. Nhờ tập tính sinh hoạt tình cờ trùng hợp đến lạ kỳ đối với môi trường quá sức khắc nghiệt bấy giờ, cũng như sự biến mất của những loài thù địch đã khiến Lichosaurus thỏa sức vẫy vùng, mau chóng chiếm lĩnh thế giới hậu tận thế. Một thế giới gần như trống rỗng. Ước tính lúc đỉnh điểm, có đến 95% sinh vật có xương sống trên cạn là Lichosaurus. Nhưng mà niềm vui ngắn chẳng tày gang, Lichosaurus không phải là kẻ duy nhất được tử thần bỏ quên. Trên những sa mạc khô cằn ngoài kia vẫn còn một giống loài thích nghi tuyệt vời với kiểu khí hậu cực đoan hiện tại. Đó là những con thằn lằn ngoại cỡ. Lớp da và vảy của chúng ngăn sự thất thoát hơi nước. Sức nóng mặt đất làm dòng máu của chúng ấm lên, đồng nghĩa khiến chúng nhanh nhẹn và hoạt bát hơn. Chúng thích ăn thịt. Chúng thèm khát những con Lichosaurus thong dong ngoài kia. Chúng chê cười lũ Lichosaurus đần thối. Mọi kẻ ăn thịt to lớn đã chết, thế mà lũ tợn kia còn mải mê đi đào rễ cây. Không phải ta không có lòng thương xót, nhưng ai cũng cần ăn mà, đúng không? Chào mừng những bữa ăn của ta. Thần lằn chúa Archosaurus tới rồi đây. Kỷ nguyên bò sát đã đến. Câu chuyện về Lichosaurus xin được phép dừng lại tại đây. Còn cái kết á? Điều gì khiến bạn nghĩ Lichosaurus bé nhỏ có thể tiếp tục phút giây huy hoàng của mình trong kỷ nguyên kéo dài gần 200 triệu năm kế tiếp, được gọi là thời đại khủng long cơ chứ? Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye! Trong truyền thuyết phương Đông, rồng hay long là sinh vật linh thiêng biểu trưng cho uy quyền tối thượng, ngự trị muôn loài. Bản tính của rồng là đa tình nên thường xuyên phối ngẫu với các chủng thần thú hoặc yêu thú khác, lai tạo ra những sinh vật không phải rồng nhưng vẫn mang quyền uy không thua kém loài rồng là mấy. Có nhiều dị bản khác nhau về sự tích trên nhưng đều ghi nhận rồng có 9 người con, do đó mà được gọi là long sinh cửu tử, nghĩa là rồng sinh 9 người con.
Người con cả trong 9 đứa là Bí Hí, mang hình hài của một con rùa đầu rồng, có thể gánh vác Tam Sơn Ngũ Nhạc, tức 3 dãy và 5 ngọn núi lớn nhất trong truyền thuyết Trung Hoa mà không mỏi mệt. Theo một số học giả, hình tượng Tam Sơn Ngũ Nhạc cũng được ẩn dụ cho khái niệm thiên hạ, nói cách khác là Bí Hí đủ sức mang cả thế giới trên lưng. Vì vậy, thời cổ đại, hình tượng Bí Hí hoặc rùa thường được chạm khắc trên bệ đỡ của các vật nặng như lô đỉnh, cột chống của công trình kiến trúc hoặc bia đá ghi chép công trạng. Điều này mang ý niệm về việc vững chắc trường tồn của thứ được con rùa thần này mang trên lưng. Chuyện xưa tích cũ là vậy, nhưng cũng không tới nỗi là hoàn toàn hư cấu. Nếu xét tới trong họ hàng nhà rùa, quả thực cũng có loài từng mang cái danh rồng trong tên gọi. Hãy để kênh Máy Thời Gian giúp bạn khám phá sự kỳ diệu của tạo hóa, để mối quan hệ dây mơ rẽ má giữa loài rùa lành như cục đất với hung thần biển cả xà đầu lông Plesiosaur. Tôi là Robert, chào mừng các bạn đến với tiêu điểm sinh vật rùa, tao hiền những anh em tàu đông. Nguồn gốc: khoảng 300 triệu năm trước, từ đầu kỷ nhị điệp, gần như mọi lãnh thổ trên hành tinh này đều được hợp lại vào một nơi duy nhất, được gọi là toàn lục địa Pangaea. Do sự bành trướng của khối lục địa này, mực nước biển dần giảm xuống. Những cư dân thực thụ đầu tiên của mặt đất cũng theo đó mà dần xuất hiện, được gọi là Synapsid hay mặt thú, tổ tiên của các loài thú Sauropsid, còn gọi là mặt thằn lằn, tổ tiên của các bò sát. Mặt thú hoặc mặt thằn lằn là tên gọi dùng cho phân loại sinh học dựa trên cây tiến hóa của mỗi loài, truy ngược từ ngọn là hậu duệ về lại gốc, tức là tổ tiên, chứ không phải là đặc điểm nhận dạng tiên quyết, mà thay vào đó chúng ta căn cứ vào cấu tạo xương, cơ bản nhất là dựa vào hộp sọ. Chẳng hạn đối với Synapsid, đó là bộ phận gọi là hốc thái dương, nằm ở phần trên của hộp sọ phía sau hốc mắt, bên dưới xương hốc mắt là xương vảy. Sauropsid thì có đến 2 hốc này hoặc không có. Thuở sơ khai, Synapsid là loài đứng đầu chuỗi thức ăn và chiếm ưu thế trong mọi hệ sinh thái mà chúng xuất hiện. Điều này khiến Sauropsid phải biến cơ thể mình phù hợp tối đa với cách săn mồi tại vùng sông nước. Chi sâu dài hơn chi trước mang lại khả năng bơi lội tốt, đuôi dài, khỏe, hỗ trợ quẩy nước và giữ thăng bằng khi bơi. Mỏ dài, răng nhọn giúp bắt cá dễ dàng. Về sau, chúng được gọi là hình thái thằn lằn chúa Archosauromorpha, với trung tâm là loài thằn lằn chúa Archosauria. Vấn đề này đã được chúng tôi làm rõ trong video Archosauria, sự thật về cá sấu không phải là khủng long. Nói lấy Archosauria là trung tâm thì dĩ nhiên Archosauromorpha cũng phải còn là những sự tồn tại khác. So với Archosauria, những sinh vật này không quá thích thú nơi đất liền chật chội mà ưa sự tươi mát của môi trường thủy sinh hơn, từ đó phát triển những đặc điểm chuyên biệt hóa để có thể sinh tồn dưới nước như chân chèo và khung xương to hơn. Chúng được gọi là Pantestodon. Quá trình tiến hóa của chiếc mai rùa. Pan trong tiếng Hy Lạp nghĩa là tất cả, còn Testodon trong tiếng Latin nghĩa là rùa, nên định nghĩa gồm tất cả những loài có quan hệ họ hàng gần gũi với loài rùa hơn bất kỳ sinh vật nào khác, là quá đầy đủ để mô tả về chủng sinh vật này. Tất nhiên là hành trình chuyển hóa từ một con thằn lằn tiền sử nào đó để trở thành một con rùa. Testodon đúng nghĩa theo quan điểm hiện đại là sinh vật có phần vỏ ngoài được cấu tạo từ xương sườn, phát triển thành các tấm xương phủ thành hình vòm bên trên lưng gọi là mai, dưới bụng và hai bên hông bằng phẳng hơn gọi là yếm, có khả năng rụt đầu và đuôi vào bên trong vỏ, là rất dài. Tấm hình mà các bạn đang nhìn thấy mô tả ngắn gọn quá trình tạo ra chiếc mai rùa hoàn chỉnh trong kỷ tam điệp. Những bộ hài cốt này theo thứ tự từ trái sang phải, lần lượt là: đầu tiên là Babochelis, tiếng Hy Lạp nghĩa là rùa ông nội. Theo dữ liệu mô phỏng thì chúng trông không khác mấy một con kỳ nhông nhỏ, dài khoảng một gang tay người trưởng thành. Tuy nhiên, đặc điểm đầu tiên về sự xuất hiện của một chiếc mai đó là xương sườn và xương sườn bụng đã mở rộng. Thứ hai là Euricochelis, là một loài có sự kết hợp khá là kỳ cục giữa hộp sọ rùa và thân thằn lằn. Chúng chưa có vỏ nhưng xương sườn đã mở rộng và phẳng với chân có màng như chân vịt. Thứ ba là Odontochelis semitestasi, tiếng Hy Lạp có nghĩa là rùa có răng với một nửa mai. So với rùa hiện đại, chủng này vẫn còn tồn tại răng ở trong mỏ và chỉ có nửa dưới của bộ áo giáp là yếm. Xương sườn đã mở rộng và có hình dáng của mai, nhưng vẫn chưa có các tấm lưng khép lại thành mai. Cổ và đuôi của chúng cũng khá dài so với thân. Cuối cùng là Roganochelis, đây cũng có thể xem là loài mang bộ mai của rùa hoàn chỉnh đầu tiên và có hóa thạch lớn tuổi nhất từng được tìm thấy. Chúng mang kích thước khá lớn, dài khoảng gần 1 mét, mang nhiều đặc điểm của rùa hiện đại như hàm trên và dưới của mỏ không còn răng.
các tấm xương sườn hợp lại thành cái lồng rắn chắc bao quanh thân. Tuy vậy, đầu của chúng vẫn chưa thể rút vào may, nhưng cổ có gai nhỏ để bảo vệ. Đuôi chúng cũng dài với gai và có dạng truy. Roganoceles và rùa hiện đại được xếp chung vào nhóm Testudines hay là rùa còn tồn tại, được phân thành hai nhóm chính là Critodaira, rụt cổ về sau, và Plerodaira, rụt cổ sang một bên. Những người họ hàng hung dữ của loài rùa. Rùa về cơ bản là loài khá hiền lành, chỉ ăn các loài thủy sinh nhỏ, cá, giáp sát hoặc thực vật biển như rong rêu. Tuy nhiên, không phải mọi người họ hàng của chúng đều như vậy, đặc biệt là những hung thần thuộc chủng thằn lằn chân chèo Sauroptegia. Một số quan điểm học thuật dựa trên phân tích di truyền học, gia tộc Sauroptegia sát thủ khét tiếng thực sự là một phần của họ hàng Pantestodines, nhưng thay vì phát triển theo hướng đóng giáp đầy đủ thì lại chọn lấy công làm thủ. Nhớ Ericocheles vừa được đề cập lúc nãy chứ? Nếu kéo dài thân của chúng to lên vài lần, thay chân có màng thành dạng như vây chèo, chúng ta sẽ thu được xà đầu lông, Plesiosaur, quái thú săn mồi trong lòng biển thuộc tóc đầu từ kỷ tam điệp cho đến tầng kỷ phấn trắng. Hình thái nổi bật nhất của chúng là đầu nhỏ nối với cái thân thằn lằn bằng cái cổ dài, đôi lúc là cực kỳ dài, tựa như một con rắn vậy. Chiều dài toàn thân của chúng có thể đạt tới hơn 7 mét. Ít nổi tiếng hơn trên truyền thông Plesiosaur nhưng cũng bạo tàn không kém nhánh con của chúng, Liosauroides. Khác với Plesiosaur, Liosauroides có cổ ngắn với đầu to, với hàm dài đầy răng, nhìn gần như đầu cá sấu. Thành viên nổi tiếng nhất của gia đình này là thằn lằn Rhinosaurus, sống vào khoảng đầu kỷ phấn trắng. Trong thần thoại Hy Lạp, Rhonos là một Titan hay thần khổng lồ đại diện cho thời gian. Do lo ngại lời tiên tri của nữ thần đất mẹ Gaia, Rhonos đã nuốt các con mình ngay từ khi sinh ra để phòng ngừa bị lật đổ. Chỉ duy nhất thần Zeus là trốn thoát và lãnh đạo được anh em mình nổi loạn, rồi giam cầm Rhonos xuống địa ngục Tartarus. Nguồn gốc cái tên cho thấy các nhà cổ sinh vật học đã dự đoán được thứ sức mạnh khủng bố của Rhinoceros. Thực vậy, nếu nó vẫn còn vẫy vùng ở ngoài kia, nhân loại thậm chí sẽ không cần nghĩ tới việc đi ra biển để bơi vì sự tồn tại của một con quái thú dài đến 10 mét và nặng quá 11 tấn. Sở hữu thân thon dài được cung cấp lực đẩy mạnh mẽ bởi động cơ 4 mái chèo hoạt động bằng thịt. Rhinoceros có thể truy sát con mồi ở tốc độ cao. Thêm vào đó, bộ nhai của chúng gồm rất nhiều răng hình nón và dài từ 7 đến 30 cm. Và khi mục tiêu vào tầm khai hỏa, con mồi sẽ bị kết liễu bằng cú táp mạnh đến 3 tấn từ một cái hàm dài hơn 2 mét. Hộp sọ to của Rhinoceros chứng tỏ đây cũng là loài có bộ não khá lớn. Và còn gì nguy hiểm hơn một tên sát nhân ngoài một tên sát nhân cực kỳ thông minh. Về cơ bản, con gì nhúc nhích thì Rhinoceros đều ăn được, từ cá, rùa cho đến các loài chân đầu. Thậm chí, những loài Plesiosaur nhỏ con, xui xẻo cũng có thể bị thêm vào bộ sưu tập con mồi. Đến đây hành trình thăm hỏi loài rùa và họ hàng của chúng đã kết thúc. Hy vọng các bạn hài lòng với chuyến đi lần này và luôn nhớ một điều rằng trong tự nhiên không loài nào là hiền lành cả. Chúng làm vậy vì nhận thấy không có gì khiến chúng phải dữ tợn mà thôi. Còn bây giờ, nếu bạn thấy thích nội dung này, đừng quên bấm like, subscribe cho chúng mình và nhấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ các video sắp tới. Ngoài ra các bạn có thể ủng hộ chúng mình trực tiếp thông qua phần thông tin ở mô tả. Còn bây giờ, xin cảm ơn vì đã lắng nghe và xin hẹn gặp lại các bạn trong lần tới. Xin chào! Đại Trung Sinh hay còn gọi là Mesozoic trong một số tài liệu nước ngoài là một đại địa chất kéo dài từ khoảng 252 cho đến 66 triệu năm trước. Đại Trung Sinh gồm 3 kỷ địa chất. Đầu tiên là kỷ Tam Điệp Trias kéo dài từ 252 cho đến 201 triệu năm trước. Kế đến là kỷ Jura kéo dài từ 201 đến 146 triệu năm trước. Và cuối cùng là kỷ Phấn Trắng Creta kéo dài từ 146 đến 66 triệu năm trước. Đại Trung Sinh còn được các nhà cổ sinh vật học gọi bằng danh xưng không chính thức là thời đại khủng long, vì thời kỳ này gắn liền với biên niên sử về sự xuất hiện lớn mạnh và tuyệt diệt của chủng loại sinh vật khổng lồ ấy. Quan điểm này cũng đúng nếu xét ở chiều ngược lại. Ở nơi đó, kỷ Tam Điệp đánh dấu sự xuất hiện và dần chiếm ưu thế của khủng long. Kỷ Jura xác lập địa vị thống trị của khủng long trong mọi hệ sinh thái trên cạn, và kỷ Phấn Trắng chứng kiến khủng long đạt đến đỉnh cao tiến hóa với sự xuất hiện của những con bò sát to lớn nhất, hung bạo nhất, độc đáo nhất từng được biết tới. Kỷ Phấn Trắng là kỷ diễn ra thứ 3, đồng thời cũng là kỷ cuối cùng của Đại Trung Sinh, có thể xem là một thời đại đầy biến động. Toàn bộ lục địa Pangaea dần tan vỡ do sự dịch chuyển của những mảng kiến tạo. Những vùng biển cổ xưa cũng theo đó mà biến mất, nhường chỗ cho các đại dương mới.
Tất cả những điều trên đã đặt bản lề đầu tiên cho cái mà chúng ta gọi chung là năm châu bốn bể như ngày nay. Tuy nhiên, thông thường khi nhắc đến kỳ phấn trắng, ấy không phải thứ đầu tiên hầu hết nhân loại nghĩ tới, mà thay vào đó là sự tuyệt chủng của khủng long, một giống loài siêu phàm, những vị cự thần Titan cổ đại, chỉ bằng sức mạnh trời sinh mà thống trị mọi nơi chúng bước qua trong hơn 100 triệu năm. 100 triệu năm là bao lâu? Con số ấy thật quá lớn, khoảng thời gian ấy thật quá dài để mà mô tả. Bởi lẽ chỉ mới thế kỷ trước thôi, những bộ óc vĩ đại nhất của loài người còn từng ngồi lại thảo luận cùng nhau để biết được xem một giây dài bao nhiêu cơ mà. Nhưng thay vì chìm sâu vào câu hỏi mang đầy tính triết học ấy, hãy sử dụng phép so sánh trực quan. 10.000 năm, đó là con số được phần lớn các nhà sử học đồng ý rằng là thời gian nhân loại đã vượt qua kỷ nguyên mong nguội, tách ra khỏi lối sống nguyên thủy man rợ có phần giống thú vật để tiến lên nấc thang đầu tiên của nền văn minh. Trong ngần ấy thời gian, nhân loại đã trải qua đủ thứ thảm họa mang tính diệt vong. Ngoài thiên tai thì cũng chẳng ít lần nhân loại tìm cách tự hủy diệt lẫn nhau. Nghiêm trọng nhất là chỉ bằng cái gọi là chiến tranh, với tổng cộng đâu đó chỉ 300 ngày hòa bình xét trên toàn bộ dòng lịch sử đặc đẳng. Thế nhưng, bất chấp bao cơn thịnh nộ của mẹ thiên nhiên, những lần chúng ta nổi điên tìm cách hủy diệt lẫn nhau, sự tồn tại của hàng tỷ sinh mạng có lúc được miêu tả là đông đưa bên miệng hố, con người vẫn vượt qua để tồn tại. Ấy thế mà, một giống loài từng cai trị mặt đất với khoảng thời gian dài gấp cả vạn lần con người mà lại bị quét sạch tới nỗi chỉ còn lại đống xương trắng vùi sâu dưới hàng tấn đất đá chỉ trong thời gian hết sức ngắn ngủi đến mức khó hiểu. Việc khám phá ra nguyên nhân của trận tuyệt chủng bí ẩn ấy đã trở thành thử thách, cũng là thành tựu vĩ đại mà bao người nhắm đến. Biết bao nhiêu giấy mực và chất xám đã được đổ ra để tìm ra sự thật về một trong những vụ diệt chủng kinh hoàng nhất của giới tự nhiên ấy. Tuy nhiên, hôm nay kênh Máy Thời Gian sẽ không làm công việc phát minh lại cái bánh xe, mà sẽ tập trung đưa bạn đi khám phá một góc nhìn khác, gắn liền với bản chất của sinh vật sống. Đó là dù khủng long đủ mọi kích cỡ đã lìa đời, nhưng vì sao những chim, thú, bò sát vẫn còn sống sót cho đến ngày nay? Chìa khóa sinh tồn là gì? Robert tôi sẽ cùng các bạn đi tìm câu trả lời. Nguyên nhân cuộc tuyệt chủng cuối kỳ phân trắng. Để tìm hiểu xem tự nhiên đã biến đổi như thế nào mà một số loài lại có thể vượt qua được, trong khi số khác lại không. Trước hết, ta sẽ tìm hiểu về lý do của trận đột biến ấy, sự kiện tuyệt chủng kỳ phấn trắng cổ cận. Trên thực tế, đến hiện nay không ai có thể khẳng định được nguyên nhân của sự kiện tuyệt chủng chính xác là gì. Tất cả chỉ mới dừng lại ở mức giả thuyết. Trong đó, giả thuyết được xem là thuyết phục và được chấp nhận nhiều nhất là do sự va chạm của bộ thiên thạch với trái đất vào 66 triệu năm trước và hệ quả theo sau đó. Vì vậy, chúng ta sẽ bắt đầu phân tích xoay quanh giả thuyết này. Cơ sở lý luận chủ yếu của quan điểm này là sự xuất hiện của một vật chất có tên là iridium, vốn không có sẵn ở trên trái đất của chúng ta, mà chỉ tồn tại trong các thiên thạch rơi xuống trái đất. Mà thứ vật chất này lại được tìm thấy khá phổ biến ở các tầng địa chất cổ xưa sâu hàng cây số phía dưới mặt đất. Trái với suy nghĩ thông thường, việc các thiên thể ngoài vũ trụ có tiếp xúc vật lý với trái đất không quá hiếm thấy, chỉ có điều hầu hết chúng đã bị đốt cháy do ma sát với tầng khí quyển khi còn cách mặt đất hàng chục km. Hiện tượng đốt cháy này sẽ để lại vệt sáng có thể thấy bằng mắt thường, ví dụ như là đuôi của sao băng. Rất hiếm trường hợp thiên thạch đủ lớn để rơi xuống được mặt đất, và bạn cũng đừng nên ước điều đó xảy ra, bởi trong trường hợp ngoại lệ của ngoại lệ, vào 66 triệu năm trước, một thiên thạch với đường kính hàng chục km đã vượt qua tầng khí quyển và đâm sầm vào mặt đất. Địa điểm rơi này được phỏng đoán là bán đảo Yucatan thuộc Mexico ngày nay. Vì khối thiên thạch có kích thước khổng lồ, cộng thêm khối lượng vô cùng lớn và gia tốc đến từ lực hấp dẫn, nên hậu quả từ cú va chạm này là cực kỳ thảm khốc. Ngay tại vị trí va chạm, một hố sâu 20 km, đường kính 180 km đã được tạo ra. Dĩ nhiên không có gì trong phạm vi đó có thể trốn thoát, nhưng tất cả mới chỉ là khởi đầu. Đầu tiên là vụ nổ đã sản sinh ra mức năng lượng khổng lồ, ước tính gấp 5 tỷ lần hai quả bom nguyên tử thả xuống thành phố Hiroshima và Nagasaki trong Thế chiến thứ hai. Toàn bộ số năng lượng đó đã giải phóng những đợt sóng xung kích ở cường độ khủng khiếp, quét sạch sự sống trong bán kính vài nghìn km. Kế đến, dư chấn từ điểm va chạm lan nhanh khắp các mảng địa chất, như thể dùng búa tạ đánh mạnh vào tường gạch mỏng vậy. Xung lực dữ dội làm thức giấc những ngọn núi lửa đang say ngủ, dung nham, tro nóng ồ ạt tuôn ra từ những cái miệng đỏ lửa, kết hợp với nhiệt lượng do vụ nổ sinh ra khiến nhiệt độ toàn cầu tăng vọt cả chục độ C chỉ trong chớp mắt.
Đi sâu cơn sốc nhiệt thiêu đốt đó chính là bão tố và sấm sét thiêu rụi những cánh rừng hàng triệu năm tuổi, tạo nên khung cảnh hỏa ngục của ngày Khải Huyền. Và chưa hết đâu, xung lực va đập cũng chấn vỡ luôn cả tầng sâu đáy biển. Thoạt tiên, nước biển rút ra xa thật xa, rồi mau chóng trở lại trong hình hài của một bức tường cao hơn cả đỉnh núi. Một trận sóng thần đang đến. Để dễ hình dung, Robert tôi kiến nghị các bạn nên xem siêu phẩm bom tấn 2012 về mặt hiệu ứng hình ảnh tận thế. Đây là một tác phẩm tuyệt vời. Nhiều tháng, nhiều năm sau vụ va chạm, những hiện tượng cực đoan như sóng thần hay động đất đã giảm bớt hoặc biến mất, nhưng nguy cơ vẫn còn hiện hữu bởi sự xuất hiện của một hiện tượng được gọi là mùa đông núi lửa. Sự tra tấn của cái lạnh và cái đói. Hiện tượng mùa đông núi lửa được định nghĩa đơn giản là khi lượng tro bụi khí độc tạo ra từ những vụ phun trào núi lửa ngập tràn trong khí quyển, ngăn chặn phần lớn ánh sáng mặt trời chiếu sáng xuống mặt đất. Hậu quả thấy rõ nhất của hiện tượng này là nhiệt độ tụt xuống mức lạnh giá chỉ trong khoảng thời gian ngắn ngủi. Sự kiện mùa đông núi lửa nghiêm trọng nhất nhân loại từng chứng kiến đã được mấy thời gian nói đến trong video về năm 536, năm tồi tệ nhất lịch sử. Hoan nghênh các bạn tìm xem. Còn khái lược về sự đáng sợ của nó, chỉ lấy riêng ví dụ về đế quốc Đông La Mã đã mất khoảng 1/3 dân số của nó do sự kiện này, làm suy yếu nghiêm trọng sức mạnh của đế quốc. Cái đáng sợ của mùa đông núi lửa không nằm ở cái lạnh, mà là cái lạnh đến bất ngờ, không kịp trở tay, và khi đã đến là ở lại rất lâu. Còn lâu đến mức nào thì chỉ có thể nói là vượt qua giới hạn chịu đựng rất nhiều. Và trong khoảng thời gian đó, hệ sinh thái cũng bị biến đổi theo cách tàn khốc nhất có thể. Thảm họa này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ sinh thái vốn đã tàn tạ sau sự kiện thiên thạch va chạm. Thảm thực vật hầu như không thể tái sinh, hoặc nếu có thì rất chậm chạp do thiếu ánh sáng và nhiệt độ quá thấp trong thời gian dài. Chưa kể đến còn có những cơn mưa axit do khí lưu huỳnh dioxide thải ra từ núi lửa. Logic sau đó rất đơn giản: ít thực vật thì động vật ăn thực vật thiếu đói. Đói lâu sẽ chết, lượng động vật ăn cỏ vốn đã ít sẽ dần thêm ít, đến lượt loài ăn thịt thiếu đói và chết. Đây là hiệu ứng domino khiến chuỗi thức ăn sụp đổ. Theo một nhóm nghiên cứu đến từ Viện Hàn lâm Khoa học California, Hoa Kỳ, nếu sự sống trên địa cầu duy trì trong tình trạng này 150 ngày thì hệ sinh thái có thể phục hồi. Trong 200 ngày thì đến đỉnh điểm giới hạn chịu đựng. Vượt quá 700 ngày thì hiện tượng tuyệt chủng tăng đột biến có thể đạt đến 81%. Bị gặm nhấm trong bóng tối từ nỗi sợ hãi của cái đói và cái lạnh, rất nhiều kẻ có thể ước mình đã được chết quách trong vụ va chạm khốn nạn đó, ít ra còn ra đi không đau đớn thay vì bị tra tấn chày bò như vậy. Đa số chọn bỏ cuộc. Chỉ tính riêng động vật có xương sống, tỷ lệ tuyệt chủng đã đạt đến 73%. Nhưng với những ai kiên trì, phần thưởng rất xứng đáng, đó chính là sống sót. Trong tự nhiên khốc liệt, đó là ân huệ lớn nhất. Bí quyết sinh tồn trong mùa đông núi lửa. Cần lưu ý rằng khủng long đủ mọi kích cỡ là nạn nhân điển hình cũng như nghiêm trọng nhất của vụ tuyệt chủng hơn 60 triệu năm trước, nhưng không có nghĩa là loài duy nhất. Không ít chim, thú, bò sát khác phải gánh chịu kết cục ấy. Nhưng vì sao tỷ lệ sống sót của chim, thú, bò sát lại cao hơn so với khủng long? Đầu tiên là nhiệt độ. Giới động vật có thể chia thành hai loại theo đặc điểm thân nhiệt là hàn nhiệt, còn gọi là máu nóng, và biến nhiệt, còn gọi là máu lạnh. Trong đó, loài hàn nhiệt có thân nhiệt ổn định, không phụ thuộc vào môi trường, còn loài biến nhiệt thì nhiệt độ phụ thuộc vào môi trường. Loài hàn nhiệt có thân nhiệt cao hơn đáng kể so với loài biến nhiệt. Ngày nay, chim, thú là những loài hàn nhiệt điển hình, còn biến nhiệt điển hình là bò sát. Đó là lý do tại sao các loài bò sát như là cá sấu, kỳ nhông, rắn có tập tính phơi nắng vào buổi sớm và trốn trong hang hoặc nơi có nước khi nhiệt độ quá cao, còn chim thú hầu như không cần thiết. Khi nhiệt độ toàn cầu sụt giảm nghiêm trọng như vậy thì có vẻ động vật máu nóng sẽ có lợi thế hơn động vật máu lạnh. Nhưng hãy nhớ rằng mỗi loài sinh vật đều có giới hạn sinh học của mình, và giới hạn ấy sẽ bị thử thách cực độ trong một đợt mùa đông núi lửa kéo dài. Không lợi thế nào là tuyệt đối cả. Chim, thú là loài máu nóng nên dĩ nhiên có lợi thế hơn. Bò sát dù là máu lạnh, nhưng một số loài như ở cá sấu có cơ chế gần như ngủ đông, có thể đưa mọi hoạt động cơ thể về mức thấp nhất, tiêu hao rất ít năng lượng và cũng không cần thân nhiệt cao. Tất nhiên là có nguy cơ ngủ luôn không dậy, nhưng dù sao tỷ lệ sống sót vẫn cao hơn so với những con không có cơ chế này. Khủng long thì hơi rắc rối chút. Đã từng có thời điểm khủng long từng được xem là chỉ gồm máu nóng, xét nghiệm từ hậu duệ là chim, hoặc chỉ gồm máu lạnh, xét từ gốc gác bò sát. Tuy nhiên,
những nghiên cứu gần đây chỉ ra điều này tùy thuộc vào loài cụ thể được nói đến. Ví dụ, những loài ăn thịt như khủng long bạo chúa Tyrannosaurus là loài máu nóng, còn những loài ăn cỏ như là kiếm long Stegosaurus là loài máu lạnh. Vì những nghiên cứu này chưa hoàn toàn đầy đủ nên không thể mặc định ăn thịt là máu nóng còn ăn cỏ là máu lạnh. Tất nhiên, đây chỉ là lợi thế ban đầu, vì để những loài vốn quen với khí hậu khô nóng kịp tiến hóa thích nghi tốt với cái lạnh thì hoàn toàn không đủ thời gian. Lúc này, sống hay không còn phụ thuộc vào trời gọi ai nấy dạ. Tiếp theo là thức ăn. Như tôi đã nói, mùa đông núi lửa đã khiến thức ăn khan hiếm vô cùng. Vì vậy, không hề khó hiểu khi lý giải tại sao những con khủng long to xác lại từ giã cõi trần đầu tiên. Càng to lớn thì càng phải ăn nhiều. Loài ăn cỏ to lớn thì thiếu thức ăn nên sẽ chết trước. Cái chết của chúng sẽ kéo theo cái chết của loài ăn thịt cỡ lớn lấy chúng làm thức ăn. Câu hỏi đặt ra là vì sao ngay cả những con khủng long cỡ nhỏ ăn ít hơn cũng tuyệt chủng? Theo nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Public Library Science One, tiến sĩ Herman Poser, trưởng nhóm nghiên cứu thuộc Đại học Washington, Hoa Kỳ cho rằng chân càng dài, tính từ khớp hông xuống đất thì tốn càng nhiều năng lượng để di chuyển. Điều này rất điển hình ở những loài khủng long di chuyển bằng hai chân sau, chủ yếu là các loài ăn thịt. Loài ăn thịt đương nhiên phải tiêu tốn nhiều năng lượng để lang thang trên bãi săn và truy đuổi con mồi, nhưng chúng không thừa thời gian và năng lượng để làm chuyện vô vọng như vậy. Vì ngay lúc này, lũ chim, thú, thằn lằn cũng vô cùng hiếm hoi trên mặt đất để dễ dàng bắt được, mà ăn vào cũng chẳng no. Dù to như là Tyrannosaurus hay nhỏ như là Velociraptor cũng đều gặp chung vấn đề. Chưa kể bản thân cái lạnh thấu xương cũng bào mòn rất nhiều thể lực. Chim, thú có vú, bò sát nhỏ hơn khủng long cũng gặp tình trạng này nhưng ít nghiêm trọng hơn. Cơ bản là vì nhỏ nên chúng không cần quá nhiều thức ăn để duy trì sự sống. Hơn nữa, do vốn phải sống với sự đe dọa của khủng long nên những loài này không quá kén chọn về thức ăn. Sâu bọ, hạt cây, rong rêu, xác thối hay chính những đồng loại hấp hối miễn là lấp đầy cái bụng thì cũng không có gì bị từ chối cả. Lại nhắc đến cá sấu, đây là loài có khả năng thích nghi rất tốt với những điều kiện sinh tồn khắc nghiệt. Chúng có khả năng đưa mọi chức năng cơ thể về mức tối thiểu, chỉ nằm, thở chậm, tiêu hóa chậm, tim đập chậm. Vì vậy, tiêu tốn rất ít năng lượng nên nhu cầu thức ăn cũng rất thấp. Còn nếu cần ăn, chúng có thể đi ăn xác thối, thậm chí một số loài cá sấu cổ đại còn có thể ăn tạm cả thực vật. Theo ước tính, cá sấu có thể duy trì tình trạng vật vờ như vậy trong ít nhất vài tháng cho đến dài nhất là vài năm. Cuối cùng là những chiếc hang. Khi mặt đất và đại dương không còn an toàn thì việc có một suất định cư dưới lòng đất như cộng đồng fan MU là một lựa chọn không tồi. Nếu như đọc qua truyện dài Doraemon tập 8, Cuộc phiêu lưu vào lòng đất, thì bạn hẳn sẽ nhớ lý do khủng long còn sống để tiến hóa thành người lòng đất là do một số ít khủng long kịp trốn vào một cái hang khổng lồ. Tiếc là trong thực tế kịch bản ấy chỉ dành cho những loài thú và bò sát có tập tính đào hang và thích nghi với lối sống có phần chật chội và tăm tối ấy thôi. Và loài thú là đặc biệt giỏi việc này. Từ khoảng đầu kỷ tam điệp, tổ tiên của loài thú có vú đã xuất hiện, nhưng để sống sót được khi mà mặt đất đã do bò sát cỡ lớn nói chung và khủng long nói riêng thống trị, thì chúng đã chọn lối sống trong hang hốc hoặc dưới lòng đất. Nhờ quen với sự tăm tối, lối sống ban đêm lạnh lẽo và ăn được mọi thứ để sống. Ngoài ra, còn có sẵn chỗ trú an toàn từ lâu đời, nên xác suất sống còn của loài thú đã cao hơn rất nhiều. Qua những lý do đã phân tích, trường hợp của loài chim có nhiều nghi vấn hơn. Từ góc độ di truyền, chim vốn có nguồn gốc từ một khủng long gọi là Coelurosauria, mang họ hàng gần với lại Tyrannosauridae, tạm dịch là bạo long chuẩn, tức là bao hàm cả Tyrannosaurus. Quá trình tiến hóa của nhóm này có thể được tóm tắt là loại bỏ dần các đặc điểm của khủng long như là răng, vuốt ở chi trước, đuôi dài cứng, bổ sung thêm các đặc điểm để phục vụ cho việc bay như lông vũ, cấu trúc khí động học của xương, chi trước thành cánh. Loài chim đúng nghĩa đầu tiên đã xuất hiện ở kỳ phấn trắng. Theo lẽ thường thì khi hệ sinh thái gồm các thân cây cao to là chỗ sống cho các loài chim bị biến mất do tác động của vụ rơi thiên thạch, thì đáng lẽ chúng cũng bị tuyệt chủng, như việc bắt cá ra khỏi nước hay để thú ở trong nước vậy. Do vậy, giả thuyết tạm được chấp nhận đó là những loài chim biết bay đã bị tuyệt diệt trong cơn kinh hoàng kia. Chỉ có những loài không bay được mới sống sót, rồi sau đó trên cơ sở tái thiết lại lần nữa của hệ sinh thái, những loài chim biết bay đã lần nữa xuất hiện. Đến đây hành trình tìm hiểu bí quyết sinh tồn qua ngày tận thế của những sinh vật cổ đại sẽ được phép tạm dừng. Thiên nhiên quả nhiên tràn đầy những thứ có lẽ sẽ mãi mãi chẳng bao giờ hiểu được hết, đúng không? Hẹn gặp lại các bạn trong những lần sau. Xin chào. Theo Kinh Thánh Do Thái,
Chúa Trời đã tạo ra 3 thực thể khổng lồ đầu tiên để cai quản thế gian, lần lượt là Ze, sải cánh rộng đến mức che khuất cả ánh mặt trời; Behemoth, vua của đất liền, mỗi lần nổi giận sẽ khiến đại địa rung chuyển; và cuối cùng Leviathan, vua của biển sâu, hiện thân của hỗn mang và hủy diệt. Trong bộ 3 quyền năng này, Leviathan chính là sinh vật hùng mạnh và đáng sợ nhất. Nó được mô tả là có hàm răng khổng lồ, vảy xếp kín trên lưng như là khiên giáp, thân thể rắn chắc không gươm giáo nào đâm thủng nổi, mắt sáng rực rỡ như là ánh bình minh và thở ra ngọn lửa đun sôi cả đại dương. Chỉ duy nhất Chúa Trời mới có thể khiến Leviathan khuất phục. Suốt chiều dài lịch sử, Leviathan từng được phàm nhân khoác lên đủ hình hài khác nhau, khi là rắn, có lúc lại là cá sấu, nhưng phổ biến nhất vẫn có lẽ là cá voi, loài sinh vật to lớn nhất mà các thủy thủ của thời đại khai phá từng được chiêm ngưỡng, thủ phạm đánh đắm biết bao nhiêu chiến hạm. Hình tượng con cá voi nổi tiếng nhất trong văn học có lẽ là con cá voi trắng khổng lồ của Moby Dick, mục tiêu săn tìm chính trong tác phẩm phiêu lưu mạo hiểm nổi tiếng của tác giả người Mỹ Herman Melville. Trong truyện, Moby Dick được miêu tả là một con cá voi lớn hung dữ nhưng cũng hết sức thông minh, luôn trốn thoát khỏi những đội tàu săn cá voi, cũng như thỉnh thoảng đánh chìm chúng, bao gồm cả tàu của nhân vật chính. Những thủy thủ vừa xem nó là một kẻ thù đáng sợ, đồng thời tôn sùng nó như một chúa tể biển cả. Và Moby Dick không hoàn toàn là sản phẩm của trí tưởng tượng, mà là được xây dựng trên nguyên mẫu có thực của một con cá nhà táng bạch tạng lang thang trên biển Thái Bình Dương vào thế kỷ thứ 19. Do vậy, có thể nói Herman Melville đã tạo ra một tác phẩm có tính hiện thực rất cao về độ nguy hiểm của chủng sinh vật này. Ngoài ra, nếu là một fan cứng của manga anime, đặc biệt là của siêu phẩm One Piece, thì bạn hẳn sẽ nhận ra Moby Dick cũng là tên được đặt cho tàu chỉ huy của hạm đội hải tặc râu trắng, được lãnh đạo bởi tứ hoàng Edward Newgate. Nhìn chung, tất cả những điều về Leviathan có lẽ chỉ dừng bước ở mức truyện cổ tích kể trước giờ đi ngủ. Nếu không có một ngày đẹp trời vào tháng 11 năm 2008, tại đất nước Peru, người ta đã đào được hóa thạch của một con cá ăn thịt khổng lồ chưa rõ danh tính. Thành tựu của công nghệ mô phỏng sự sống đã khiến các nhà khoa học ngạc nhiên tới mức phải đặt tên cho loài vừa được phát hiện lần đầu này bằng cái tên lấy ra từ Kinh Thánh và tên của cha đẻ Moby Dick, Leviathan Melville. Phát hiện mới ấy không chỉ điền thêm một cái tên vào cây tiến hóa, mà còn thay đổi đáng kể quan điểm về chuỗi thức ăn ở đại dương cổ đại nhiều triệu năm trước. Hãy cùng mấy thời gian giải mã về cỗ máy săn mồi đỉnh cao này nào. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Leviathan Melville, thợ săn Megalodon. Tôi là Đô Bạch. Thủy quái bơi ra từ thần thoại. Leviathan Melville là loài duy nhất hiện đã biết trong chi siêu cá nhà táng Leviathan thuộc bộ cá voi, sinh sống trong vùng biển nông, ấm thuộc các đại dương vào thế Trung Tân, Miocene vào khoảng 23 đến 5 triệu năm trước. Leviathan sở hữu cơ thể với kích thước khá ấn tượng, có thể dài đến 18 mét và nặng khoảng 50 tấn, khá tương đồng với loài cá nhà táng hiện đại. Tuy nhiên, trọng điểm khiến chúng gây kinh ngạc cho giới khoa học không chỉ đến từ số đo mà còn vì chúng là loài săn mồi tích cực. Có thể bạn chưa biết hoặc đã biết rồi, thì cá voi nói riêng và những loài thuộc bộ cá voi nói chung như cá nhà táng, cá heo, dù có thể sở hữu kích thước cơ thể khổng lồ và được xếp vào nhóm ăn thịt, nhưng không phải ai nấy đều là thợ săn cự phách. Thay vào đó, rất nhiều trong số chúng lại có chế độ dinh dưỡng chính là những loài sinh vật phù du nhỏ tẹo, vài mm trong nước biển. Tất nhiên là vẫn phải tiêu thụ với số lượng rất lớn, có thể lên tới hàng chục triệu con phù du với khối lượng mỗi ngày đạt tới hàng ngàn kg. Như ở cá voi xanh, lượng lớn nước biển sẽ được hút vào miệng, sau đó lũ sinh vật phù du trong nước sẽ được tách ra và giữ lại trong khoang miệng bởi những chiếc râu đặc biệt có tác dụng như là màng lọc. Dù chúng vẫn có răng, nhưng đây không phải là công cụ săn mồi vì hầu như chỉ còn mỗi răng hàm dưới. Cá nhà táng ngày này cũng tương tự. Loài săn mồi lớn nhất còn sống hiện nay trong họ là cá voi sát thủ, thực chất là một loài cá heo, thì chỉ nặng trên dưới 10 tấn, khá khiêm tốn so với con số hàng chục, thậm chí hàng trăm tấn của cá voi và cá nhà táng. Trong khi đó, Leviathan với kích thước khổng lồ như vậy lại được xếp vào nhóm siêu ăn thịt với 70% lượng dinh dưỡng cần có để sinh tồn đến từ thịt. Và để kiếm đủ số protein cùng chất đạm đó, cách duy nhất là buộc phải trở thành một tay săn mồi thượng hạng. Thực đơn ưa thích của chúng là các loài cá voi nhỏ hơn, cá heo, hải cẩu và có thể là cả cá mập. Tuy nhiên, để săn được lượng lớn con mồi thuộc loại khó sơ như vậy, thì ngoài thân thể to lớn, tốc độ bơi nhanh, khả năng định vị trong nước bằng sóng âm như bao độc loại khác, thì còn rất cần thiết phải có dụng cụ xẻ thịt chất lượng. Hàm của Leviathan vô cùng to khỏe, gồm đầy những chiếc răng nhọn hình nón và có thể dài tối đa đến tận 36 cm ở cả hàm trên và hàm dưới. Chiều dài này chiếm vị trí thứ hai trong bảng xếp hạng những loài có răng dài nhất, chỉ sau ngà voi.
Hàm răng nhọn khít cộng với lại lực cắn từ 10 đến 16 tấn tạo ra năng lực cắt xẻ thịt hoàn hảo. Chân răng sâu vào lợi cũng cho phép ghim chặt những kẻ xấu số đang cố vùng vẫy. Loại cấu trúc này cũng được tìm thấy ở cá voi sát thủ hiện đại, dù kích thước khiêm tốn hơn nhiều. Chưa rõ thời điểm tuyệt chủng của loài Leviathan, tuy nhiên nhiều khả năng là do tình trạng khô lạnh của khí hậu cuối Thế Trung Tân dẫn đến sự suy kiệt nguồn thức ăn yêu thích của loài này. Tóm lại, kích thước to lớn, luôn thèm thuồng những miếng thịt đỏ mọng nước, bản năng săn mồi tàn bạo để nuôi lấy tấm thân cồng kềnh và có đầy đủ hung khí để thực hiện điều đó đã khiến cho Leviathan trở thành một thủy quái danh xứng với thực, đủ sức sống mái một phen với chúa tể đại dương trên màn ảnh là cá mập Megalodon. Kẻ thù truyền kiếp của Megalodon. Megalodon tên đầy đủ là Otodus megalodon hoặc là Otodon megalodon, biệt danh là mơ, thường được mặc định là loài săn mồi to lớn, đáng sợ nhất từng rình mò trong lòng biển thời cổ đại suốt hàng chục triệu năm. Hình tượng một con cá mập dài hàng chục mét, nặng cả trăm tấn trên phim ảnh đã in sâu vào tiềm thức bao người. Nguyên cớ thì không có gì lạ, bởi ngoài ảnh hưởng của truyền thông thì còn do sự hiểu biết sâu sắc của chúng ta về loài này. Đây là loài săn mồi ở biển lớn nhất được con người biết đến từ rất sớm, khoảng giữa thế kỷ thứ 17, cách đây gần 400 năm. Kể từ đó đến nay, hóa thạch của Megalodon có thể tìm thấy ở mọi châu lục trừ Nam Cực với đủ loại kích cỡ. Tuy nhiên, dù mới xuất hiện trong khoảng hơn 10 năm trở lại đây, nhưng Leviathan đã thay đổi đáng kể quan điểm về chuỗi thức ăn trong đại dương. Megalodon từ chỗ một mình một cõi, thích gì làm nấy, nay đã có thêm một kình địch, thậm chí có thể chuyển vị thế từ thợ săn thành con mồi. Cả Megalodon và Leviathan đều là loài ăn thịt, cùng sinh sống ở vùng biển nóng ấm, sử dụng chung tệp thức ăn, nên chắc chắn không thể nào tránh khỏi phát sinh ra tranh đấu một mất một còn. Vậy thì phần thắng sẽ nghiêng về ai? Câu trả lời là Leviathan. Có lẽ là hơi bất ngờ với một số người, vì khó hình dung được một con cá mập to ngang, thậm chí là gấp đôi cá nhà táng lại bị thua trong một trận sinh tử chiến. Tuy nhiên, hãy suy xét đến mọi yếu tố. Trước hết, cá nhà táng là loài sống theo đàn. Nếu Leviathan cũng có tập tính này, thì dĩ nhiên một con Megalodon chỉ sống đơn độc thì không thể nào chống lại được cuộc tấn công theo kiểu bầy sói của Leviathan. Từng con Leviathan sẽ luân phiên đâm hút, cấu rỉa Megalodon không ngừng. Nếu con Megalodon không bị cắn chết hoặc mất máu chết, cũng sẽ mệt ngửa bụng mà chết. Đây cũng là loại chiến thuật mà cá voi sát thủ dùng để săn các con mồi có kích thước ngang bằng hoặc lớn hơn bản thân của chúng. Vậy còn nếu một đấu một thì sao? Câu trả lời vẫn không đổi, dù sẽ khó khăn hơn nhiều. Quy luật chiến thắng xuất phát từ những đặc điểm sinh học sau. Thứ nhất, như mọi thành viên của bộ cá voi, Leviathan xác suất cao sở hữu bộ não to và nhiều nếp nhăn, nghĩa là chúng vô cùng thông minh, chí ít là khôn ngoan vượt trội so với Megalodon, vốn chỉ là cá chứ không phải là động vật có vú. So với sự hung hãn bản năng của Megalodon thì năng lực toan tính của Leviathan nguy hiểm hơn nhiều. Nhớ chiến thuật săn mồi kiểu đánh hội đồng vừa đề cập lúc nãy chứ, chỉ những loài có trí khôn bậc cao mới có thể áp dụng chiến thuật này hiệu quả. Trong tự nhiên không thiếu loài biết sử dụng số đông, nhưng phần lớn là theo kiểu lấy thịt đè người, phải đánh đổi bằng rất lớn số lượng thương vong. 2 là Leviathan có một cái bướu trên đầu, tác dụng tương tự như là máy định vị thủy âm, có thể dùng sóng âm thanh xác định địch thủ cũng như là con mồi từ khoảng cách xa vượt trội trong môi trường nước. 3 là Leviathan tuy có ít răng hơn, chỉ vài chục so với khoảng 250, nhưng mỗi chiếc đều dài gần gấp đôi so với Megalodon. Hơn nữa, lại còn có hình chóp nón to dày thay vì dạng tam giác sắt nhưng mỏng, nên vết thương gây ra sẽ sâu và nghiêm trọng hơn nhiều. Cuối cùng là Leviathan có hộp sọ rất cứng và dày, ngay cả khi không rỉa được miếng thịt nào thì những pha đâm hút ở tốc độ cao của chúng cũng sẽ khiến Megalodon choáng váng và tổn thương nội tạng. Về phần mình, Megalodon chỉ có ưu thế duy nhất là không cần nổi trên mặt nước để lấy không khí. Tất nhiên, mọi điều trên đây mới chỉ là giả định, bởi nếu mọi chuyện luôn dễ dàng như vậy thì đáng lẽ dấu tích hóa thạch Leviathan phải hiện diện phổ biến hơn so với Megalodon. Nhưng dù sao, việc phát hiện ra Leviathan cũng gợi lên nhiều niềm hứng thú với đại dương từ thuở xa xưa, cũng như mối quan hệ oan gia ngõ hẹp giữa hai vị đại ca miền biển này. Bạn có suy nghĩ gì về kết quả của cặp đấu này? Hãy chia sẻ cho chúng mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Tạo hóa luôn bao la, vĩ đại hơn ta ngờ rất nhiều. Ở nơi đó tràn ngập những thứ ta đã biết, sẽ biết, hoặc có thể là không bao giờ được biết. Trong vô thức, chúng ta thường hay lầm tưởng rằng sự tuyệt chủng của loài thằn lằn to xác mang tên khủng long cũng đồng nghĩa với dấu chấm hết cho truyền thuyết về những sinh vật khổng lồ cổ đại. Nhưng bản chất sự sống là cạnh tranh, sống sau rồi sống trước. Kẻ này gục ngã sẽ có vô số kẻ khác vùng dậy. Mây mù tan đi, vầng thái dương một lần nữa rọi chiếu.
từ trong đống tro tàn của thời đại cũ, những người khổng lồ mới sẽ trỗi dậy. Trong hành trình ngược thời gian hôm nay, chúng ta sẽ đến với lục địa Nam Mỹ để tìm hiểu về một trong những tạo vật như vậy. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Phoros, chim khủng bố. Tôi là Robert. Quái điểu gân cốt. Phoros thường được gọi là chim khủng bố, là một trong nhóm chim ăn thịt khổng lồ trông giống như đà điểu, dù chúng không có hạ hàng với nhau. Tồn tại chủ yếu tại Nam Mỹ trong đại tân sinh Cainozoic khoảng từ 62 đến 1,8 triệu năm trước. Đúng như tên gọi, những con quái điểu cổ xưa này là một trong những loài chim lớn nhất xuất hiện trên trái đất và có lẽ là loài chim ăn thịt lớn nhất từng được biết đến. Một con Phoros trưởng thành có thể cao đến 3 mét, cá biệt có thể vượt quá 3,5 mét, cân nặng trung bình trên 200 kg. Trường hợp nặng nhất được ghi nhận là mẫu vật tên là Kelenken, được tìm thấy ở Argentina, ước tính nặng tận 454 kg, tức là gần nửa tấn, quá sức bất thường với một loài thuộc họ nhà chim. Để so sánh đà điểu châu Phi, loài chim to nặng nhất hiện nay có thể cao tương đương như chỉ nặng khoảng một nửa. Còn đà điểu châu Úc hay đà điểu emu, thứ đã bán hành cho quân đội Úc trong sự kiện chiến tranh đà điểu Emu War, chỉ cao đến 2 mét và nặng có 60 kg, nghĩa là chỉ cao bằng 2/3 và nhẹ hơn từ 1/2 cho đến 1/4. Kích thước này thậm chí vẫn rất ấn tượng so với những sinh vật cùng thời. Ví dụ như máy xay thịt, lười đất, Megatherium có thể đạt chiều cao đến 5,5 mét, nhưng phải ở tư thế thẳng đứng bằng hai chân thì mới tới. Tuy nhiên, chỉ thân thể to lớn ấy thôi có lẽ vẫn là chưa đủ để mang danh hiệu khủng bố. Vì vậy, Phoros còn sở hữu những đồ nghề đi săn đáng gờm, triệt hạ mọi con mồi đã bị khóa mục tiêu. Thợ săn tàn độc. Phoros thực sự là những thợ săn hiệu quả. Dù không có sải cánh lớn, nhưng đổi lại chúng là có đôi chân dài, dẻo dai, cho phép chạy với vận tốc 48 km/h. Một số nguồn cho rằng có thể lên đến 100 km/h. Đây là lợi thế rất lớn khi truy đuổi mục tiêu trên các bình nguyên rộng lớn. Vũ khí chính của Phoros là chiếc mỏ lớn dạng móc câu như là mỏ đại bàng, có thể dài đến 40 cm. Khi đi săn, Phoros có xu hướng dùng chân đá văng con mồi, ghim chặt chúng trên mặt đất, rồi bổ cái mỏ nhọn cứng thẳng vào nơi hiểm yếu. Nhờ có cái cổ to, khỏe, mỏ của chúng có thể dễ dàng đâm xuyên qua cả hộp sọ, kết liễu nạn nhân bằng một đòn duy nhất. Nhưng đó chỉ là trong kịch bản lạc quan nhất. Nếu xui xẻo, kẻ xấu số sẽ gặp phải cái kết tồi tệ hơn rất nhiều. Thay vì nhát mổ ân huệ thì chúng sẽ bị ngậm trong cái mỏ bự chán kia, rồi bị lắc mạnh đến mức cảm nhận từng đốt xương sống bị gãy vùng, rồi ra đi trong nỗi thống khổ. Cách dùng bữa của Phoros cũng khá là thô bạo. Chúng có sở thích nuốt trọn con mồi hoặc những mảng lớn của chúng, thay vì nhấm nháp từng chút một. Nếu to quá thì sao ư? Chỉ cần ói ra rồi đớp miếng khác là được. Kích thước, tốc độ và kỹ năng săn mồi của Phoros cho phép chúng thống trị hệ sinh thái của mình. Con mồi ưa thích của chúng bao gồm động vật có vú nhỏ, bò sát và thậm chí là các loài chim khác. Không chỉ vậy, Phoros còn bị xem là một loài hung hãn và hiếu chiến, sẵn sàng giao tranh đến cùng để bảo vệ lãnh thổ hoặc bãi săn của mình. Một số giả thuyết cho rằng sự tồn tại của những giống chim dữ dằn này là nguyên nhân khiến cho những loài có vú phải lui vào rừng sống suốt cả thời gian dài để tránh bị săn lùng trên những vùng thảo nguyên rộng mở, vốn là sân nhà của Phoros. Phoros đã biến mất đi đâu? Mặc cho kích thước ấn tượng và sự hung bạo, triều đại khủng bố của Phoros được cho là đã kết thúc vào đâu đó khoảng 2 triệu năm trước, vào thế Canh Tân, Pleistocene. Nguyên nhân chính xác cho sự tuyệt chủng của giống chim khổng lồ này vẫn là chủ đề gây tranh cãi. Một số ý kiến cho rằng sự biến đổi khí hậu vào cuối đại tân sinh như sự kiện kỷ băng hà là nguyên nhân chủ yếu khiến cho Phoros tuyệt chủng trước cái lạnh. Số khác là cho rằng sự xuất hiện của những loài ăn thịt mới nổi như là hổ nanh kiếm hoặc là lười khổng lồ đã làm suy kiệt nguồn thức ăn vốn trước đây do Phoros độc chiếm. Nhưng bất kể nguyên do là gì đi nữa thì sự thật vẫn chỉ có một: trong cuộc chiến sinh tồn, nếu không thích nghi thì chỉ có thể bị đào thải, không hề có ngoại lệ. Vậy đấy, to lớn, đáng sợ, hiếu chiến từng ngự trị trên cả một phiến lục địa. Tuy nhiên, Phoros cũng chẳng tránh khỏi cái kết tuyệt diệt. Dẫu vậy, những gì còn sót lại của chúng vẫn sẽ thôi thúc chúng ta không ngừng tìm hiểu về những dạng sống khổng lồ đã từng lang thang trên mặt đất thổ hồng hoang. Bạn có thể bị mê hoặc bởi câu chuyện về những kẻ xưa như trái đất giống như là Phoros không? Nếu có thì hãy chia sẻ với chúng mình nha.
Thú có túi là một trong những loài động vật độc đáo và hấp dẫn trên hành tinh này. Với ngoại hình đặc trưng và hành vi độc đáo, chúng đã thu hút sự tò mò và quan tâm của nhiều người trên khắp thế giới. Túi trước là một đặc điểm nổi bật của chúng và đã góp phần tạo nên danh tiếng riêng biệt cho chúng trong thế giới động vật hoang dã. Thế còn bạn đã nghe loài động vật nào có túi sau chưa? Xin chào, tôi là Robert và đây là Máy Thời gian. Hôm nay chúng ta hãy cùng ngược dòng quá khứ để khám phá về loài thú có túi thú vị nhất nước Úc cũng như phiên bản cực đại của chúng từ thời tiền sử. Chào mừng các bạn đến với tiêu điểm sinh vật Diprotodon, thú có túi lớn nhất từng tồn tại trên trái đất. Wombat, loài có túi thú vị nhất nước Úc. Cái gì cũng có lớn có nhỏ. Trước tiên, hãy xem qua phiên bản nhí. Wombat hay còn gọi là gấu túi mũi trần là một loài động vật mập mạp, thân ngắn, chân ngắn, cơ bắp và cường tráng. Là loài vật được tìm thấy ở các cánh đồng cỏ, vùng núi, rừng rậm tại Úc và các hòn đảo lân cận. Wombat thuộc loài có túi, tức là động vật mà con non được sinh sớm và tiếp tục phát triển trong một túi đặc biệt bên ngoài cơ thể của mẹ. Khác với các loài động vật có túi khác như kangaroo hay koala, túi của Wombat mở ra phía sau mẹ, chứ không phải phía trước, nhằm tránh việc bị đất bám vào khi mẹ đào bới. Một trong những đặc điểm đầu tiên của loài gấu túi Wombat đó chính là việc chúng sở hữu một tính cách khá là nhút nhát. Mặc dù hiện tại có rất nhiều gấu túi mũi trần đang sinh sống tại Australia nói riêng và châu Úc nói chung, tuy nhiên việc gặp được chúng lại không phải là dễ dàng. Điều này là do tập tính đào hang và sống phần lớn thời gian cuộc đời trong hang. Hang của gấu túi mũi trần được đào như một mê cung với nhiều lối rẽ nhờ vào bộ móng dài và sắc của mình. Wombat nổi tiếng với phân của chúng. Chúng là loài duy nhất được biết đến có phân hình lập phương. Nghe thật vi diệu đúng không? Chẳng lẽ chúng là những nghệ nhân tạo hình thiên tài? Nhưng không, tất cả đều có lý do của nó. Thông thường ruột của các loài động vật và thậm chí là của con người chúng ta đều có hình ống, nên chất thải thường sẽ mang hình ống chứ không thể nào tạo thành các khối vuông đặc biệt như thế này được. Vậy tại sao phân của Wombat lại có hình khối? Giải thích cho điều này, các nhà khoa học đã chỉ ra rằng do quá trình tiêu hóa của loài động vật này diễn ra rất lâu, khiến cho phân của chúng bị nén lại. Cùng với đó là do ruột của chúng tương đối gồ ghề nên mới hình thành những hình dạng đặc biệt mà chúng ta thường thấy. Có thể bạn chưa biết, mông của Wombat không chỉ để tạo ra những bản thiết kế vĩ đại hình lập phương mà còn được dùng như một loại vũ khí có sức sát thương cao. Khi bị tấn công, Wombat sẽ dùng đôi chân ngắn mập mạp của mình tẩu thoát với vận tốc có thể lên đến 40 km/h, nhanh chóng chui vào hang và dùng vòng ba săn chắc đẩy đà thô cứng của mình lấp miệng hang. Và bạn tin được không, tụi nó có thể dùng cái mông bự của mình nghiền nát hộp sọ kẻ thù. Diprotodon, gấu túi khổng lồ từng cai trị nước Úc. Diprotodon được biết đến là loài thú có túi khổng lồ thống trị Australia thời tiền sử, sinh sống cách đây từ khoảng 46.000 đến 1,6 triệu năm trước. Giai đoạn này thuộc thế canh tân, kéo dài từ 2,58 triệu năm đến 11.700 năm trước. Diprotodon là loài thú cỡ lớn nhất từng được biết đến và là thành viên cuối cùng của họ Diprotodontis, một loài ăn cỏ đã tuyệt chủng. Diprotodon là loài thú có túi lớn nhất từng tồn tại. Nó vượt xa kích thước của họ hàng gần nhất còn sống là chuột túi kangaroo hay là con Wombat đáng yêu vừa rồi. Hãy cứ tưởng tượng một con gấu túi mũi trần Wombat bự bằng một con tê giác ngày nay và còn có một cái mũi lớn là chúng ta sẽ liên tưởng được đến loài Diprotodon. Chúng lớn hơn đáng kể so với bất kỳ loài thú có túi nào ngày nay. Diprotodon có hình dạng khá cồng kềnh, bụng to, vai rộng đến 1,8 m, dài hơn 4 m và nặng gần 3,5 tấn. Và cũng giống như đầu của các loài Diprotodontia khác, rất nhẹ và chứa nhiều khoảng không. Một số nhà khoa học tin rằng Diprotodon có thể đã có một cái vòi ngắn do vị trí rút của xương mũi. Diprotodon có hai răng cửa hàm dưới hướng về phía trước như tất cả các thành viên khác của bộ. Trong tiếng Hy Lạp, Di có nghĩa là hai lần, Proto có nghĩa là đầu tiên và Odon có nghĩa là răng. Có 3 răng cửa hàm trên, 2 răng cửa hàm dưới, mỗi hàm có 4 răng mô lớn đơn giản với 2 đỉnh ngang trên từng chiếc răng. Một răng cửa hàm, răng thứ 3 được giữ lại, các răng khác đã mất. Diprotodon thuộc phân họ Diprotodontidae, khác với phân họ Zygomaturinae ở một phần, bằng việc có một răng cửa hàm thứ 3 đơn giản hơn, có hình dạng hình hoa cúc. Các răng mô của Diprotodon cũng cao và có hình dáng hình chữ nhật hơn so với loài Zygomaturus cùng thầy. Các chân của Diprotodon rất mạnh mẽ và giống như cây cột, chân trước dài hơn chân sau. Đặc điểm độc đáo của chân Diprotodon là khá nhỏ so với kích thước cơ thể của chúng và có hình chữ U tương tự như là Wombat. Môi trường sống. Diprotodon ưa thích các vùng đồng bằng bán khô cằn, thảo nguyên và rừng thưa.
và thường vắng mặt ở các vùng đồi núi ven biển có rừng, nơi thường tìm thấy loài Diprotodontidae nhỏ hơn. Zygomaturus. Diprotodon sinh sống ở một số địa phương ven biển Nam Úc ngày nay. Tuy nhiên, những khu vực này có thể cách xa bờ biển hơn vào thế Canh Tân khi mực nước biển thấp hơn. Vào thế Canh Tân, 2,58 triệu năm đến 11.700 năm trước, môi trường của Úc dần thay đổi để ứng phó với biến đổi khí hậu, được gọi là dao động Pleistocene. Điều kiện khô ráo, gió xen kẽ với các điều kiện bình đẳng hơn trong suốt thời kỳ này, và mực nước biển nhìn chung thấp hơn nhiều so với ngày nay do băng bị khóa ở các vùng cực. Hạn hán kéo dài có thể khiến phần lớn môi trường nội địa Úc không thể ở được. Hàng trăm cá thể Diprotodon đã được tìm thấy ở trung tâm hồ Calabona ở Nam Úc bị mắc kẹt trong bùn khi lòng hồ khô cạn. Người ta cũng tìm thấy lông được cho là của loài Diprotodon, cũng như dấu chân được lưu giữ trên bề mặt cứng của lòng hồ cũ. Qua đây, người ta phát hiện Diprotodon có bàn chân đầy lông, và chúng ta có thể cho rằng toàn bộ con vật được bao phủ bởi lông và không trần trụi như tê giác. Những dấu chân này, những nơi chúng được tìm thấy và các cấu trúc xương mỏng manh của bàn chân Diprotodon cho thấy đây là những loài động vật đã dành phần lớn thời gian để di chuyển trên đất mềm và bùn bao quanh sông hồ. Thức ăn. Tất cả Diprotodon đều được coi là động vật ăn cỏ vì chúng thường ăn cây, bụi và cành lá. Các nhà khoa học đã có thể xác định thói quen ăn uống của Diprotodon từ những hóa thạch tìm thấy trên khắp nước Úc. Hóa thạch bụi muối được tìm thấy ở vùng bùn của một bộ xương Diprotodon ở hồ Calabona. Với thân hình đồ sộ, chúng có thể đã tiêu thụ tới 150 kg thực vật mỗi ngày. Những chiếc răng cửa giống như cái đục của nó đã có thể được dùng để nhổ cây lên khỏi mặt đất. Tuy là loài ăn cỏ, nhưng có bộ hàm vô cùng khỏe mạnh, có thể tạo ra lực cắn mạnh đến 2.300 Newton ở răng cửa và hơn 11.000 Newton ở răng hàm cuối cùng. Hãy thử tưởng tượng, nếu bạn bị tác động bởi một lực tương tự như thế thì... Nhưng thật may mắn, bạn vẫn không sao, vì thứ nhất, loài vật này đã tuyệt chủng từ cuối thế Canh Tân 46.000 năm trước, và thứ hai là chúng ăn chay. Bộ hàm mạnh mẽ như vậy sẽ cho phép chúng ăn thực vật với số lượng lớn, nghiền nát các nguyên liệu thực vật như là cành, chồi và lá của cây thân gỗ bằng những chiếc răng hai chân. Sự tuyệt chủng của Diprotodon. Một số nhà nghiên cứu hiện đại đã lập luận rằng Diprotodon cùng với các động vật cỡ lớn khác của Úc đã tuyệt chủng ngay sau khi con người đến Úc cách đây khoảng 50.000 năm trước. Nhiều loài động vật thuộc thế Canh Tân ở Úc không có ghi chép nào được xác nhận trong hơn 100.000 năm qua và không có đủ bằng chứng để xác định chắc chắn thời kỳ tuyệt chủng của nhiều loài trong số chúng. Các nhà nghiên cứu tin rằng áp lực khí hậu đã gây ra phần lớn sự tuyệt chủng xảy ra theo từng giai đoạn vào giữa và cuối thế Canh Tân trước khi con người đến. Có vẻ như đã có một kết luận được bỏ qua rằng Diprotodon đã bị con người nguyên thủy săn lùng đến tuyệt chủng kể từ khi nó biến mất vào khoảng 50.000 năm trước. Tuy nhiên, các nhà cổ sinh vật học không đồng ý. Một số người cho rằng biến đổi khí hậu và nạn phá rừng là nguyên nhân dẫn đến sự tuyệt chủng của loài gấu túi khổng lồ. Khi lãnh thổ của Diprotodon bị xói mòn do ấm lên dần dần, những tán lá quen thuộc của nó khô héo và một số cá thể còn lại trong đàn nhanh chóng bị những người Homo sapiens đói khát bắt đi. Rất có thể đó là sự kết hợp của cả ba. Đến đây hành trình tham quan thú thiên nhiên hoang dã tràn đầy những thứ ta đã biết, sẽ biết hoặc không bao giờ được biết. Ngày nay, khi được hỏi rằng đâu là vị vua của bầu trời, chúng ta thường liên tưởng ngay đến đại bàng vàng Mông Cổ, hùng ưng chao luyện trên thảo nguyên, hoặc là đại bàng trắng Hoa Kỳ, mảnh điểu biểu tượng cho sức mạnh của một siêu cường. Những câu trả lời này đều không sai. Mỗi một cái tên vừa nêu đều là bá chủ bầu trời tại nơi mà chúng ngự trị. Nhưng điều đó chỉ đúng ở thì hiện tại. Tại một thời kỳ rất đổi xa xưa trước kia, trên rặng núi dài nhất hành tinh, chính là dãy Andes chạy dọc bờ Tây lục địa Nam Mỹ, đã từng xuất hiện một tồn tại đáng sợ hơn rất nhiều. Chúng thật vĩ đại và tráng lệ làm sao, song hành cùng từng trận gió lộng nơi đỉnh núi cao chót vót, sải cánh uy phong ấy phủ bóng cả một góc trời. Chẳng cần ồn ào náo động, chỉ riêng dáng hình đó thôi cũng đủ để khẳng định ngôi vị không thể lay chuyển. Thật đúng như lãnh chúa nào đó đã từng nói, một vị vua thực sự thì không cần nói rằng ta đây là vua. Hãy để mấy thời gian dẫn bạn đi tìm kiếm huyền thoại về vị chúa tể thực sự của bầu trời thuở xa xưa. Chào mừng bạn đến với tiêu điểm sinh vật Atlantavis, điểu vương. Tôi là Robert. Kích thước vô đối. Atlantavis tên đầy đủ là Atlantavis magnificens, nghĩa là loài chim tráng lệ của Argentina, là một loài chim ăn thịt cỡ lớn đúng như cái tên, sống vào cuối thế Trung Tân Miocene trong khoảng từ 9 đến 6 triệu năm trước ở khu vực miền Trung và Tây Bắc Argentina ngày nay.
Sải cánh của Atentavis được phỏng đoán là có chiều dài tối đa đạt đến 8 mét. Tuy nhiên, cho đến gần đây, con số này bị cho là phóng đại và khoảng dao động từ 5 đến 6,5 mét sẽ đáng tin hơn. Chiều cao khi đứng thẳng lên trên mặt đất có thể đạt 1,8 mét, ngang tầm một con người trưởng thành. Chiều dài từ mỏ đến chóp đuôi ước tính là 3,5 mét, cân nặng trên 70 kg. Kích thước này khiến Atentavis được ghi nhận là loài chim biết bay lớn nhất từng được con người biết tới, vượt trội mọi loài còn sống. Theo đó, nếu xét theo chiều dài sải cánh, loài đứng đầu hiện nay là hải âu tuyết chỉ đạt 3,5 mét, còn xét về cân nặng, loài nặng nhất là chim tác Cory, nặng trung bình 20 kg. Kể từ lúc được phát hiện hóa thạch vào năm 1980, chỉ có duy nhất một chỉ số bị vượt qua, đó là sải cánh, bởi một loài chim hải âu tiền sử được đặt tên lần đầu vào năm 2014 gọi là Pelagonus sandersi. Loài mới này có sải cánh xấp xỉ 7,5 mét, nhưng cân nặng không thể vượt quá 40 kg. Vì vậy đến nay, Atentavis vẫn chiếm trệ trên ngôi vương của mọi loài chim. Mặt khác, từ những thông số đã nêu trên, có thể thấy Atentavis có tỷ lệ chiều dài sải cánh, cân nặng hơi mất cân đối so với đồng loại, nên loài này được phỏng đoán không phải là loài tích cực đập cánh. Vì việc này quá tốn năng lượng so với sải cánh lớn mà còn không tạo đủ lực nâng cho tấm thân bồ tượng. Thay vào đó, chúng ưa thích sống trên các vách đá dốc. Khi cần cất cánh, chúng sẽ đợi lúc trời ngược gió, cất bước chạy xuống đoạn dốc thoại để đón gió, đồng thời đập cánh vài cái lấy đà. Sau đó, luồng không khí và gió sẽ lo phần còn lại. Một khi chân nhấc khỏi đất, chúng có thể lãng vãng hàng giờ trên không bằng cách dang rộng cánh để lượn với vận tốc tối thiểu là 11 m/giây hay 40 km/h. Cơ mà bạn có thấy điều gì đó thiếu không? Nãy giờ tôi cứ gọi là Atentavis là chim này, chim nọ chứ chưa nói chính xác nó thuộc cái giống gì nhỉ? Câu trả lời sẽ có thể khiến bạn bất ngờ đấy. Phân loại. Với cái vẻ ngoài của mình, Atentavis dễ gây hiểu nhầm đây là một loài đại bàng cỡ lớn. Đúng là Atentavis có họ hàng với đại bàng thật, nhưng chúng không phải đại bàng, không phải chim ưng, cũng chẳng phải là diều hâu, mà kỳ thực là một con kền kền, dù có khác biệt đôi chút. Theo phân loại sinh học, hiện nay có 2 chủng kền kền trên thế giới. Một là kền kền cựu thế giới, phân bố ở châu Á và châu Phi. Đây là chủng kền kền phổ biến nhất hay được nhắc tới. Chủng còn lại là kền kền tân thế giới, phân bố ở phía tây khu vực Bắc Mỹ hoặc trên dãy núi Andes thuộc Nam Mỹ. Trong khi kền kền cựu thế giới chỉ là một chi thuộc họ chim ưng, cùng với đại bàng, diều hâu, thì kền kền tân thế giới là một họ riêng gọi là Cathartidae. Các hóa thạch về Atentavis chỉ mới được tìm thấy ở Nam Mỹ, nên đây là loài thuộc kền kền tân thế giới. Ngày nay, nếu đủ may mắn, khi đi du lịch trên dãy núi Andes, chúng ta có thể vô tình bắt gặp một phiên bản Atentavis mini, đó là loài kền kền Andes hoặc kền kền khoang cổ, loài chim biết bay lớn nhất được ghi nhận hiện nay, nếu không tính đến những loài kiếm ăn ở vùng biển như là hải âu. Ngoài ra, có lẽ là do tình cờ, một số tài liệu dịch tên loài này là thần ưng Andes, nghe cứ như là điêu huynh trong Thần Niêm Đại Hiệp vậy. Xem ra giả thuyết điêu huynh vốn là kền kền, không phải là không có cái lý của nó. Lối sống táo tợn. Mỗi con Atentavis sở hữu cho mình lãnh thổ rộng khoảng 5 km². Mồi săn của chúng thường là những loài gặm nhấm hoặc con non của một số loài thú lớn. Khi chọn được mục tiêu, chúng sẽ nhanh chóng xà xuống, dùng mỏ, mổ hoặc kẹp chết kẻ đen đuổi, rồi nuốt chửng, rồi tức tốc nâng độ cao rời khỏi hiện trường gây án. Mọi thao tác hoàn thành ngay cả trước khi chân kịp chạm đất. Tất nhiên là phương án này chỉ thích hợp với những con mồi loại nhỏ, đủ một lần nuốt trọn. Thói quen nuốt miếng lớn thay vì chia nhỏ là rất đặc trưng ở kền kền. Nhưng có vẻ Atentavis không thích hoạt động sôi nổi cho lắm, bởi chạy ăn từng bữa không phải là phong cách của một vị vua. Vua là phải cơm dân tới miệng mới ăn. Với loài ăn thịt, trong tự nhiên thường có 2 loại bữa ăn dọn sẵn. Loại thứ nhất là bữa ăn tự lăn ra chết, hoặc có kẻ nào đó ăn không hết bỏ lại. Nói cách khác là ăn xác thối. Kền kền ăn xác thối thì có gì mà ngạc nhiên, vừa no bụng lại còn bảo vệ môi trường. Loại thứ hai là hớt tay trên của người khác. Trai cò đánh nhau, ngư ông đắc lợi. Từ trên cao, Atentavis sẽ rình mò người khác đi săn. Khi sắp được tận hưởng bữa ăn thơm ngon sau những phút giây truy đuổi mệt nhọc, thì bất thình lình từ trên không, một cái bóng đen sẽ hạ cánh xuống và quấy phá cho đến khi khổ chủ buộc phải bỏ của chạy lấy người mới thôi. Sau đó, con Atentavis sẽ nhàn nhã dùng bữa trước ánh nhìn cay đắng đến từ một nơi xa xăm.
Tất nhiên lối sống táo tợn này rất bị thù địch bởi loài săn mồi dưới đất nói chung. Nhưng biết làm sao đây, vừa nhỏ vừa không biết bay thì chỉ có nước nhịn thôi. Loài duy nhất khiến chúng phải chùng bước họa chăng chỉ có chim khủng bố Phrosacys trưởng thành. Cơ mà đến cả Aten David cũng chưa liều lĩnh tới mức trêu chọc mấy con chim điên này. Nhờ biết tận dụng tối đa lợi thế kích thước và ưu thế biết bay, lại thêm quán triệt tinh thần sợ mạnh hiếp yếu, Aten David có thể sống rất thọ, ước chừng đạt 50 đến 100 năm, trừ trường hợp bị bệnh hoặc chấn thương nghiêm trọng trong lúc giao tranh. Trên đây là toàn bộ thông tin mà chúng tôi tổng hợp được về loài chim biết bay lớn nhất nhân loại được biết đến kể từ khi thằn lằn sẫm tuyệt chủng. Hy vọng các bạn sẽ thích thú với những mẩu chuyện về con chim táo tợn này. Xin chào và hẹn gặp lại. To lớn như trâu rừng, mõm dài tua tủa răng nhọn, nanh dài từ dao găm, hốc mắt sầu hoắm tràn ngập ham muốn sầu xé xác thịt. Cái dạ dày ngoài cỡ luôn rên xiết vì cắn nuốt bao nhiêu cũng chẳng đủ. Mỗi dấu chân đi qua là vô số sinh mệnh gục ngã. Tiếng oan hồn gào khóc là bản nhạc tuyệt vời cho tên ác quỷ. Hãy để mấy thời gian kể cho bạn nghe về truyền thuyết về một trong những hung thú cổ xưa nhất mà nhân loại từng biết đến. Sự hiện diện của chúng là định nghĩa cho khái niệm kinh hoàng. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Daeodon, lợn lòi địa ngục. Tôi là Robert. Ác quỷ giữa bầy quỷ. Về nguồn gốc, Daeodon là thành viên của một dòng họ sinh vật cổ xưa từng gieo rắc nỗi kinh hoàng cho khắp Bắc bán cầu từ 38 đến 19 triệu năm trước, gọi là Entelodon. Vẻ ngoài đáng sợ và tính hung bạo khiến loài này được truyền thông gán cho danh xưng lợn địa ngục hoặc lợn hủy diệt. Để dễ hình dung, Entelodon có hình dáng như một con lợn rừng cỡ lớn, thậm chí trong một số trường hợp có thể nói là lớn nhất so với các loài cùng sinh sống trong cùng hệ sinh thái. Chúng thường cao trên dưới 1,5 mét, nặng đến hàng trăm kg, con nhỏ nhất cũng bự ngang với một con hươu đực trưởng thành. Cái đầu của Entelodon hết sức đồ sộ, có thể chiếm từ 35 đến 45% trọng lượng toàn bộ cơ thể. Phần xương hộp sọ rất dài, cho phép bảo vệ những thứ bên trong khỏi dư chấn từ những cú đâm hút mạnh mẽ. Hộp sọ của chúng sở hữu hốc thái dương, nó dễ hiểu là một bộ phận nằm sau xương hốc mắt, cung cấp sự liên kết giữa hộp sọ với xương hàm thông qua cơ nhai. Do hốc thái dương của Entelodon to, dài nên cơ nhai, cụ thể là cơ thái dương, cũng rất khỏe, cho phép tung ra những cú cắn uy lực. Entelodon có hàm dạng to dài, xương gò má phình ra hai bên như ở lợn, hoặc hàm mã với hàm răng theo công thức là 3-1-4-3, nghĩa là mỗi hàm gồm 3 cặp răng cửa khỏe, 1 cặp răng cửa lớn, 4 cặp răng hàm nhỏ nhọn và 3 cặp răng hàm tương đối phẳng. Đây cũng là cơ sở để xác định rằng đây là loài có chế độ ăn tạp, thà rau cỏ không kiêng món gì. Hàm dài, răng tốt, cơ nhai khỏe kết hợp với cái miệng há to cung cấp cho Entelodon năng lực tạo ra những cú táp chí mạng đến tận xương tủy, kể cả bằng cách tàn bạo nhất, nhai nát đầu kẻ thù theo đúng nghĩa đen. Bên cạnh đó, chúng cũng có 2 cặp chân dài chất lượng không thua kém gì hươu hay bò tót, nên tốc độ chạy cũng thuộc vào loại nhanh nhẹn, đặc biệt là khi rượt đuổi trên đồng cỏ hoặc thảo nguyên. Tất cả những yếu tố kể trên đã tạo nên một thảm họa ăn thịt di động. Với những kẻ xui rủi và trở thành phần máu thịt của Entelodon, chúng chẳng khác nào ác quỷ bước ra từ địa ngục. Và trong số những con quỷ đó, tồn tại một thứ kinh hoàng hơn tất cả, được gọi bằng cái tên ác quỷ giữa bầy quỷ, chính là Daeodon, bạo chúa trên đồng cỏ Bắc Mỹ. Bên cạnh những đặc điểm chung như những người anh em Entelodon khác, thì Daeodon sở hữu kích thước vượt trội. Riêng cái đầu đã dài đến 90 cm, toàn thân cao đến tận 2,1 m và nặng 750 kg. Đây có thể xem là loài thú lớn nhất trên cạn từng tồn tại ở Bắc Mỹ kể từ sau thời đại khủng long. Daeodon gần như không có kẻ thù trong môi trường tự nhiên. Có lẽ không loài nào ngu ngốc đến nỗi gây sự với một cái máy gạt sinh mạng bẩm sinh như vậy. Nghiên cứu vết thương tích trên xương của hóa thạch, hầu như việc mất mạng trong giao chiến chỉ xảy ra trong các cuộc đối đầu giữa những con Entelodon với nhau mà thôi. Quả đúng là độc cô cầu bài trong truyền thuyết. Những người họ hàng không ngờ của Daeodon. Cần đặc biệt lưu ý rằng, dù có chữ lợn trong biệt danh, nhưng theo quan điểm nghiên cứu hiện đại, Daeodon nói riêng và Entelodon không thực sự là một loài lợn hay là tổ tiên của loài lợn, ngoại trừ việc cùng là động vật có vú thuộc bộ vú chẵn Artiodactyl, ăn tạp và có vẻ ngoài trông khá tương tự nhau. Thông qua việc tái tạo hình thái và phân tích dữ liệu di truyền,
Các nhà sinh vật học quyết định rằng Entelodon là một nhánh sinh vật chỉ trông giống lợn và có quan hệ họ hàng mật thiết với hà mã và cá voi hơn là lợn. Nếu dữ kiện vừa rồi là chính xác, thì điều này cũng có thể lý giải phần nào cho kích thước to lớn khác thường cũng như sự hung tợn của Entelodon. Trước hết, có thể bạn chưa biết hoặc đã biết rồi, hà mã là một trong những sinh vật nguy hiểm nhất trên cạn hiện nay. Dù là loài ăn cỏ và sở hữu tấm thân cục mịch, toát lên vẻ chậm chạp vụng về, nhưng hà mã chưa bao giờ là loài hiền lành. Để bảo vệ lãnh thổ, đặc biệt là trong mùa sinh sản, chúng sẵn sàng rượt đuổi kẻ thù bằng tấm thân nặng ngót nghét 2 tấn với vận tốc 48 km/h và nếu cần thiết kết liễu ngay tức khắc bằng lực cắn đến 1,2 tấn. Ngay cả sư tử và cá sấu cũng có thể mộ yên mã đẹp nếu dám gây sự với hà mã. Ngoài ra, theo thống kê ở châu Phi, hà mã là loài có vú gây tử vong trực tiếp nhiều nhất cho con người, nên đừng có trông mặt mà bắt hình dong. Vậy còn cá voi thì sao? Câu chuyện này hơi nhức não một chút, nhưng có thể tóm gọn như sau. Theo nghiên cứu phát sinh loài, thì cả cá voi, Entelodon và hà mã đều có tổ tiên chung từ một loài thú có vú ăn thịt đã tuyệt chủng xuất hiện từ đầu thế cổ cận Paleocene, được gọi là Mesonychia, nghĩa là móng vuốt giữa. Mesonychia cạnh tranh gay gắt với hai loài Creodonta và Carnivora để lấp đầy khoảng trống sinh thái mà những con khủng long ăn thịt để lại sau khi tuyệt chủng. Kết quả chúng thất bại trong việc thích nghi, suy giảm số lượng và rồi biến mất hoàn toàn vào thế tiệm tân. Dẫu vậy, một số thuyền viên trên con tàu đang chìm Mesonychia đã kịp thời thoát ra và tìm thấy hướng đi thành công mới. Một bộ phận chuyên sống trên cạn dần dần chuyển sang ăn tạp hoặc ăn cỏ, nhưng thuở sơ khai thì chủ yếu vẫn ăn thịt hoặc xác thối. Chúng chính là bồ cuốc lẻ Perissodactyla như ngựa, tê giác và bồ cuốc chẵn Adiodactyla như là hươu, nai, trâu bò, hà mã và Entelodon. Một phần khác thì tiến hóa thành một loài thú ăn thịt có kích thước nhỏ như là cỡ sói hoặc cáo, có khả năng bơi lội và săn mồi dưới nước khá tốt gọi là Picacetus. Về sau, chúng chuyển hẳn xuống nước sống và tiến hóa thành bộ cá voi, gồm các loài cá voi, cá heo ngày nay. Tiện thể nói thêm, mối liên hệ giữa Pachycetus và cá voi được xác định bởi cấu trúc xương của chúng, có những điểm giống nhau độc nhất, đó là vị trí các xương tai bên trong hộp sọ, sự gập nếp bên trong xương tai của tai giữa, sự sắp xếp của các chỏm răng của răng hàm. Trên đây là toàn bộ những thông tin lý thú về Daedon. Hy vọng hành trình hôm nay sẽ giúp các bạn biết thêm nhiều điều về những người khổng lồ thay thế khủng long trên chuỗi thức ăn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bạn đã bao giờ nghe về chú chim Dodo chưa? Loài chim đáng yêu, mập mạp và có vẻ hơi chậm chạp ấy từng là cư dân hồn nhiên trên hòn đảo Mauritius. Nhưng số phận của Dodo lại không hề vui vẻ như vẻ ngoài ngốc nghếch đáng yêu của nó. Câu chuyện thường kể rằng Dodo đã bị người Hà Lan ăn đến tuyệt chủng vì quá hiền lành, chẳng biết phòng vệ. Nhưng có thật như vậy không? Hóa ra đằng sau vẻ ngoài tưởng như ngây thơ ấy lại là một câu chuyện phức tạp hơn về sinh tồn, môi trường và có cả những sai lầm của con người chúng ta. Hãy cùng nhau khám phá câu chuyện đầy bất ngờ của loài chim Dodo này nhé! Để kể câu chuyện của chim Dodo, chúng ta phải bắt đầu từ hòn đảo Mauritius, quê hương duy nhất của loài chim này. Mauritius là hòn đảo nhỏ xinh đẹp, nằm cô lập giữa Ấn Độ Dương, cách Madagascar khoảng 2.000 km, với khu rừng rậm rạp, những bãi biển tuyệt đẹp và hệ sinh thái đa dạng.
Mauritius là thiên đường yên bình mà thiên nhiên đã ban tặng cho nhiều loài động thực vật độc đáo, trong đó có chim đo đo. Chính sự biệt lập này đã giúp các loài như đo đo phát triển mà không phải lo sợ về kẻ săn mồi. Dù nhiều người thường nghĩ rằng đo đo là loài chim ngốc nghếch và yếu ớt, nhưng thực tế chúng lại rất biết cách thích nghi với cuộc sống ở Mauritius. Với đôi chân khỏe mạnh, đo đo có thể dễ dàng leo trèo trên các dốc núi và di chuyển khá nhanh khi cần thiết. Đặc biệt, kích thước to lớn của chúng cũng là một lợi thế. Bởi trên đảo không có kẻ săn mồi, chúng chẳng cần đến phản xạ chạy trốn thường thấy ở các loài. Thêm vào đó, khứu giác của đo đo cũng phát triển rất tốt, giúp chúng tìm kiếm thức ăn một cách hiệu quả. Đặc biệt, chiếc mỏ to lớn của đo đo không chỉ để ăn mà còn là một vũ khí phòng vệ khá đáng gờm nếu gặp nguy hiểm. Và không chỉ vậy, chim đo đo còn có khả năng thích nghi đáng kinh ngạc với thiên nhiên khắc nghiệt của đảo Mauritius. Chúng thậm chí đã điều chỉnh mùa sinh sản của mình để tránh mùa bão vào tháng 11, khi những cơn bão lớn có thể quét sạch cả hệ sinh thái. Những chú chim non sẽ nở vào tháng 8, cho chúng đủ thời gian lớn lên và cứng cáp trước khi mùa bão đến. Chính những điều này cho thấy rằng đo đo không thể là loài ngốc nghếch hay không biết thích nghi, mà ngược lại, chúng là những sinh vật sống sót tài tình giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Rồi một ngày, cuộc sống yên bình của chim đo đo trên đảo Mauritius bắt đầu thay đổi khi con tàu Hà Lan đầu tiên đến đây vào năm 1598. Ban đầu, hòn đảo dường như là điểm dừng chân lý tưởng cho những thủy thủ châu Âu trong hành trình dài khám phá thế giới. Họ tìm thấy trên đảo một nguồn thực phẩm phong phú, nước ngọt và đặc biệt là những con chim đo đo không hề sợ hãi, thậm chí còn tò mò tiến lại gần con người. Đối với thủy thủ, đo đo là loài dễ săn, chỉ cần một cái vẫy tay là chúng có thể tiến lại gần. Tuy nhiên, những gì người Hà Lan mang đến không chỉ là mối đe dọa trực tiếp từ con người, mà còn là một hiểm họa lớn hơn nhiều, các loài động vật ngoại lai. Họ mang theo chó, lợn và thậm chí có cả hươu. Những loài động vật này bắt đầu xâm chiếm môi trường sống và tìm đến tổ của đo đo để săn trứng. Với lối sống trên mặt đất và chỉ đẻ vài quả trứng mỗi lần, chim đo đo nhanh chóng chịu tổn thất nặng nề. Bên cạnh đó, người Hà Lan còn bắt đầu khai thác gỗ mun quý hiếm, phá rừng nhanh chóng để phục vụ nhu cầu của mình, khiến đo đo càng ngày càng mất đi môi trường sống tự nhiên của chúng. Từ đây, sự cân bằng trên hòn đảo bị phá vỡ hoàn toàn. Đo đo, từ một loài chim không có kẻ thù, giờ đây phải đối mặt với hàng loạt mối đe dọa mà chúng chưa từng gặp phải. Và dần dần, sự xuất hiện của con người đã đặt dấu chấm hết cho loài chim từng là vua trên hòn đảo Mauritius. Đến đây chắc hẳn bạn sẽ tin rằng chính con người đã ăn đến tuyệt chủng loài chim đo đo. Nhưng sự thật lại phức tạp hơn thế. Thực tế, các thủy thủ Hà Lan có ăn thịt đo đo, nhưng thịt của chúng được cho là không ngon. Một số thậm chí còn đặt tên cho đo đo là chim nhạt nhẽo, không phải là món ăn hấp dẫn đến mức có thể xóa sổ cả loài. Vậy đâu mới là nguyên nhân thực sự? Nguy hiểm lớn nhất đến từ các loài động vật mà con người mang theo. Chó và lợn từ các tàu thuyền nhanh chóng lan ra khắp đảo, tàn phá các ổ trứng và tổ chim đo đo nằm sát mặt đất. Hươu được đưa đến từ châu Âu cũng cạnh tranh nguồn thức ăn, phá vỡ cân bằng sinh thái của đảo. Những kẻ săn mồi này không giống với đo đo, lại rất quen thuộc với chiến thuật sinh tồn trong môi trường mới, và sự có mặt của chúng trở thành thảm họa cho loài chim không quen đối phó với nguy hiểm này. Ngoài ra, nạn phá rừng trên đảo để lấy gỗ mun quý giá cũng là một yếu tố lớn. Khi rừng bị đốn hạ, đo đo dần mất đi nơi trú ngụ và nguồn thức ăn cần thiết để tồn tại. Thảm họa sinh thái này kết hợp với việc săn bắn là nguyên nhân chính khiến chim đo đo suy giảm số lượng nhanh chóng. Chúng không bị con người ăn đến tuyệt chủng, mà chính sự xâm nhập và thay đổi hệ sinh thái của con người đã dần đẩy chúng vào tuyệt diệt. Vì vậy, câu chuyện thực sự của đo đo không phải là một câu chuyện về sự ngây thơ và bất lực của loài chim, mà là một minh chứng buồn cho những tác động vô tình nhưng tàn phá mà con người mang đến môi trường mới. Điều thú vị là vào thời điểm chim đo đo biến mất, khái niệm tuyệt chủng vẫn chưa tồn tại trong suy nghĩ của con người. Trong thế kỷ 17, khi chim đo đo dần trở nên hiếm gặp trên đảo Mauritius, không ai thực sự nhận ra rằng chúng có thể biến mất mãi mãi. Người ta vẫn tin rằng mọi loài sinh vật đều là một phần trong chuỗi sinh vật vĩ đại.
nơi mỗi sinh vật, từ cỏ cây đến con người, thiên thần và cả thượng đế đều có vị trí nhất định. Theo quan điểm đó, việc một số loài có thể biến mất hoàn toàn là điều không thể hiểu nổi. Nếu Chúa đã tạo ra loài vật đó, vì sao Ngài lại để nó biến mất? Chính vì vậy khi chim Dodo không còn xuất hiện, mọi người không cho rằng chúng đã tuyệt chủng, mà chỉ nghĩ rằng chúng hiếm gặp hơn, hoặc đã di chuyển đến khu vực khác. Di chuyển đến khu vực khác trong khi đó là hòn đảo biên lập. Oh my god! Phải đến năm 1798, tức gần một thế kỷ sau, nhà động vật học người Pháp Georges Cuvier mới đưa ra lý thuyết đầu tiên về sự tuyệt chủng sau khi nghiên cứu hóa thạch các loài động vật cổ đại. Phát hiện này gây chấn động giới khoa học và mở ra cái nhìn hoàn toàn mới về sự biến mất của các loài sinh vật. Nhờ sự khám phá này, chim Dodo trở thành một trong những ví dụ đầu tiên về một loài động vật đã được ghi nhận nhưng không còn tồn tại trong tự nhiên, và từ đó sự tuyệt chủng của Dodo được nhắc đến như một lời cảnh báo rằng con người thực sự có khả năng xóa sổ một loài sinh vật và rằng một khi đã mất đi, chúng không thể trở lại. Thất bại của tiến hóa. Về sau, hình ảnh của chim Dodo trở nên méo mó qua những mô tả sai lệch, phần lớn là từ những mẫu vật và tranh vẽ được đưa về châu Âu. Nhiều mẫu chim Dodo được nhồi bông và bị nhồi nhét quá mức, khiến chúng trông béo phì và vụng về. Những bức vẽ phác họa Dodo cũng không chính xác, thể hiện chúng như một sinh vật lù đù, chậm chạp. Ngoài ra, khi một số mẫu chim Dodo được nuôi trong điều kiện không tự nhiên, bị cho ăn quá mức với thức ăn không phù hợp, chúng dần mang vẻ ngoài ục ịch hơn bình thường. Không chỉ vậy, đôi mắt to tròn, ngây thơ của chúng cũng góp phần vào ấn tượng rằng Dodo là một loài chim kém thông minh. Tâm lý thường thấy ở con người là gắn ghép trí thông minh cho những loài có đôi mắt sắc bén như mèo và cáo, trong khi các loài có đôi mắt tròn lại dễ bị xem là ngốc nghếch. Điều này khiến Dodo càng bị hiểu sai và bị coi như là loài chim ngờ nghệch, không biết thích nghi. Khi thuyết tiến hóa của Darwin trở nên nổi tiếng, chim Dodo được xem như biểu tượng của một loài đã không thích nghi nổi và phải chịu cảnh tuyệt chủng. Dù thực tế, Dodo là loài sống rất phù hợp trong môi trường Mauritius trước khi có con người. Những câu chuyện và hình ảnh sai lệch đã tạo nên một huyền thoại không công bằng. Kết quả là Dodo bị gắn liền với hình ảnh thất bại của tiến hóa, thay vì là một sinh vật từng thống trị thế giới của riêng mình. Câu chuyện của Dodo nhắc nhở chúng ta về trách nhiệm bảo vệ những loài sinh vật khác và về sức mạnh của con người trong việc quyết định sự sống còn của một loài. Biết đâu, nếu chúng ta rút ra được bài học từ Dodo, thì sẽ có nhiều loài hơn được bảo vệ, nhiều hệ sinh thái được gìn giữ hơn, và câu chuyện buồn của Dodo sẽ không lặp lại với những loài khác. Đọc xong mới thấy ngưỡng mộ sức sống của loài chim kiwi khi đến bây giờ chúng nó còn chưa tuyệt chủng. Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một câu chuyện đầy bí ẩn và có chút buồn về một loài động vật đặc biệt đã biến mất khỏi hành tinh này, hổ Tasmania. Nghe đến hổ là các bạn nghĩ ngay đến những con vật hung dữ rồi đúng không? Nhưng khoan, hổ Tasmania không hẳn là một loài hổ đâu. Thật ra nó là một loài thú có túi với ngoại hình giống hổ vì những vằn sọc độc đáo trên lưng. Loài này từng là ngôi sao của vùng Tasmania, Úc, New Guinea, lang thang tự do qua những cánh rừng hoang dã. Nhưng rồi cuộc sống của hổ Tasmania lại rẽ sang một hướng khác, đầy bất ngờ và đáng tiếc. Hổ Tasmania, hay còn gọi là thylacine, là một loài thú có túi độc đáo và đặc trưng nhất của vùng Tasmania, với chiều dài khoảng 1,8 mét từ đầu đến đuôi và những sọc vằn trên lưng. Nó thực sự mang vẻ ngoài vừa bí ẩn vừa ấn tượng, khiến người ta liên tưởng ngay đến một chú hổ thu nhỏ. Nhưng khác với hổ thực sự, thylacine lại có túi để nuôi con giống như kangaroo hay gấu koala. Hổ Tasmania là loài ăn thịt bậc cao, chúng chuyên săn mồi về đêm và sống đơn độc. Lặng lẽ dạo bước khắp những khu rừng rậm ở Tasmania.
Thalassai cũng có một mối liên hệ thú vị với Thylacoleo, một loài thú có túi ăn thịt khổng lồ từng tồn tại ở Úc hàng nghìn năm về trước. Thylacoleo, hay còn được biết đến với tên gọi sư tử có túi, là một trong những loài thú có túi ăn thịt lớn và mạnh mẽ nhất trong lịch sử và từng đứng đầu chuỗi thức ăn tại Úc trong thời kỳ Pleistocene. Người họ hàng gần nhất còn tồn tại của hổ Tasmania là quỷ Tasmania, Tasmania Devil, một loài thú có túi ăn thịt khác ở Úc và Tasmania. Dù kích thước nhỏ hơn, quỷ Tasmania cũng chia sẻ nhiều đặc điểm về sinh học và hành vi với Thalassai, đặc biệt là khả năng săn mồi và sức bền. Cả hai loài đều có khả năng tự vệ rất tốt và là những động vật săn mồi quan trọng trong hệ sinh thái của chúng. Ngoài ra, Thalassai cũng có họ hàng xa với các loài thú có túi ăn thịt khác ở Úc như Tonnel và Quoll. Dù nhỏ hơn và có lối sống khác biệt, nhưng loài này cũng là thú có túi ăn thịt, góp phần vào sự đa dạng sinh thái của hệ thống động vật châu Úc. Tất cả những loài này đều đại diện cho một dòng tiến hóa đặc biệt của thú có túi mà Úc và Tasmania là nơi duy nhất trên thế giới có được. Đặc điểm đặc biệt nhất của hổ Tasmania có lẽ là chiếc hàm có thể mở rộng đến một góc gần 90 độ, một khả năng không phải loài nào cũng có. Nhờ vào bộ hàm khỏe và đôi chân linh hoạt, chúng là những kẻ săn mồi đầy đáng gờm trong thế giới hoang dã. Môi trường sống của hổ Tasmania chủ yếu là các khu rừng rậm rạp và đồng cỏ hoang dã trên đảo Tasmania, nơi có khí hậu mát mẻ và cảnh quan đa dạng. Những khu vực này là mái nhà lý tưởng cho Thalassai, cung cấp nguồn thức ăn dồi dào từ các loài động vật nhỏ như chim, thú có túi nhỏ và thậm chí cả côn trùng lớn. Với bản tính sống đơn độc và hoạt động về đêm, hổ Tasmania thường chọn những nơi yên tĩnh, xa cách con người để săn mồi và sinh sống. Những khu rừng rậm rạp với các khe núi, tảng đá và đồng cỏ không chỉ là nơi trú ẩn, mà còn là sân chơi tuyệt vời giúp Thalassai phát huy khả năng săn mồi. Chúng sử dụng bộ hàm mạnh mẽ và sức bật của đôi chân để nhanh chóng chế ngự con mồi. Môi trường sống tự nhiên này cũng giúp chúng tránh khỏi những kẻ thù tiềm tàng. Nhưng khi người châu Âu đến Tasmania, những cánh rừng an toàn của chúng dần bị thay đổi. Rừng bị khai mạc, đất đai bị chuyển đổi thành nông trại và các loài vật xâm nhập bắt đầu đe dọa đến cuộc sống yên bình của Thalassai. Từ đây, cuộc sống của hổ Tasmania đã bắt đầu chuyển hướng theo một con đường đầy khó khăn, lại thêm một nạn nhân nữa dưới sự tác động của con người giống như chim dodo. Khi con người châu Âu đến Tasmania vào thế kỷ 19, họ nhanh chóng mở rộng các trang trại chăn nuôi cừu và gia súc trên hòn đảo này. Thalassai, một kẻ săn mồi đỉnh cao trong môi trường tự nhiên của mình, bỗng chốc bị coi là thủ phạm tấn công đàn cừu, dù có thể điều này chỉ đúng một phần. Sự lo lắng và nỗi sợ mất mát từ những người chăn nuôi đã dẫn đến việc chính quyền Tasmania ban hành các khoản thưởng lớn cho việc săn bắt hổ Tasmania. Trong vài thập kỷ, hàng nghìn con Thalassai đã bị săn lùng và giết hại không thương tiếc. Bên cạnh áp lực từ con người, hổ Tasmania còn phải đối mặt với các mối đe dọa từ những loài động vật ngoại lai như chó dingo. Chúng cạnh tranh nguồn thức ăn và có thể trực tiếp tấn công Thalassai. Nạn phá rừng để lấy đất làm nông nghiệp cũng làm mất đi môi trường sống tự nhiên, khiến Thalassai ngày càng suy yếu vì thiếu nơi trú ngụ và nguồn thức ăn. Thêm vào đó, hổ Tasmania có tập tính sinh sản chậm. Mỗi lần sinh sản chỉ có 1 hoặc 2 con non. Điều này khiến việc phục hồi quần thể gần như là bất khả thi khi số lượng bị suy giảm nhanh chóng. Những nỗ lực bảo vệ hổ Tasmania chỉ thật sự được chú ý khi đã quá muộn. Đầu thế kỷ 20, khi số lượng Thalassai giảm sút nghiêm trọng, một số nhà khoa học và những người bảo tồn đã bắt đầu nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Các lời kêu gọi chấm dứt việc săn bắn và bảo vệ hổ Tasmania bắt đầu xuất hiện. Và vào năm 1936, chính phủ Tasmania đã chính thức đưa ra luật cấm săn bắt loài này. Thế nhưng, biện pháp này đến quá muộn, vì lúc đó số lượng hổ Tasmania trong tự nhiên đã giảm đến mức gần như không thể phục hồi. Con Thalassai cuối cùng bị ghi nhận đã chết vào năm 1936 tại sở thú Hobart, đánh dấu sự kết thúc của một loài thú có túi độc đáo và biểu tượng của đảo Tasmania.
Các tổ chức bảo tồn sau này cũng cố gắng tìm cách bảo vệ các mẫu vật còn sót lại và thu thập thông tin về hổ Tasmania, nhưng chúng chỉ có ý nghĩa khoa học hơn là bảo tồn. Hình ảnh, tranh vẽ và các mẫu vật còn lại trong bảo tàng trở thành những chứng tích cuối cùng về một loài đã biến mất. Sự ra đi của thylacine nhanh chóng trở thành bài học cảnh tỉnh cho thế giới về hậu quả của việc khai thác không kiểm soát và sự thiếu hụt những nỗ lực bảo vệ kịp thời. Ngày nay, hổ Tasmania trở thành một biểu tượng cho cuộc đấu tranh bảo tồn đa dạng sinh học. Những dự án bảo tồn loài trên khắp thế giới đã được đẩy mạnh hơn nhờ vào bài học từ sự tuyệt chủng của thylacine. Các nhà khoa học còn thử áp dụng công nghệ nhân bản để cố gắng hồi sinh thylacine từ các mẫu DNA còn sót lại, dù khả năng thành công còn rất mờ nhạt. Dẫu không thể thay đổi quá khứ, nhưng những nỗ lực này hy vọng sẽ giúp chúng ta bảo vệ tốt hơn những loài động vật khác, để không một loài nào phải chịu chung số phận với hổ Tasmania. Bạn có biết chim đà điểu hiện là loài chim lớn nhất còn tồn tại trên trái đất, với chiều cao lên đến 2,7 mét và cân nặng gần 150 kg. Chim Amu của Úc cũng khá khủng, cao khoảng 2 mét và nặng chừng 60 kg. Và đừng quên đà điểu châu Phi, kẻ chạy nhanh nhất trong họ nhà chim. Nhưng khi nói đến những kẻ khổng lồ của thế giới loài chim, những loài này vẫn chỉ là hậu duệ nhỏ bé so với một huyền thoại đã biến mất, chim moa. Với một số loài moa có thể cao tới đến hơn 3 mét và nặng xấp xỉ 230 kg. Loài chim không biết bay này từng làm chủ những khu rừng rậm rạp ở New Zealand. Thế nhưng, cuộc sống của moa không chỉ có màu xanh tươi mát của rừng cây và những cành lá ngon lành, mà còn là câu chuyện đầy bi kịch về sự tuyệt chủng. Hãy cùng khám phá hành trình từ những bước đi oai hùng đến sự biến mất đầy tiếc nuối của loài chim khổng lồ này nhé. Chim moa, giống như nhiều loài khác, lần đầu tiên mình biết đến cái tên chim moa là qua bộ phim hoạt hình Doraemon, Nobita và Vương quốc trên mây. Trong bộ phim này, nhóm bạn của Nobita với trí tưởng tượng bay bổng và lòng khao khát phiêu lưu đã đến một vương quốc trên mây, một thế giới kỳ ảo nơi các động vật cổ đại tưởng chừng đã bị tuyệt chủng, bao gồm cả chim moa, vẫn tồn tại và sinh sống. Chim moa là một trong những loài chim lớn nhất từng tồn tại trên trái đất, với một số loài có thể cao tới hơn 3 mét và nặng đến 230 kg, vượt trội cả những loài chim lớn nhất hiện nay như đà điểu hay emu. Đặc biệt, moa là loài chim không có cánh, ngay cả một cái cánh bé nhỏ xinh xinh cũng không hề có, khác hoàn toàn so với những loài chim không biết bay khác. Thay vào đó, chúng sở hữu đôi chân khỏe mạnh và cổ dài, giúp chúng tiếp cận những cành cây cao để tìm kiếm thức ăn. Nhìn bề ngoài, moa có vẻ chậm chạp và hiền lành, nhưng với kích thước khổng lồ và bộ móng vuốt chắc chắn, chúng là những người khổng lồ hiền hòa đáng nể. Moa là một loài ăn thực vật, với khẩu phần chủ yếu là lá cây, trái chín và cành non. Chúng là đại diện cho một dòng tiến hóa đặc biệt của các loài chim không biết bay, với cấu trúc cơ thể hoàn toàn thích nghi để sống một cuộc đời đường hoàng trên mặt đất, thay vì phải bay lượn. Môi trường sống: moa sinh sống chủ yếu trong các khu rừng rậm rạp và thảo nguyên của New Zealand, một vùng đất biệt lập hoàn toàn với phần còn lại của thế giới. Nhờ sự tách biệt này, moa phát triển mà không gặp phải áp lực từ các loài săn mồi lớn. Các loài moa, từ loại có kích thước nhỏ đến những người khổng lồ cao tới 3 mét, đều phân bố rộng khắp các loại môi trường khác nhau trên đảo, từ rừng mưa ẩm ướt đến vùng đồng cỏ thoáng đãng. Ở những cánh rừng rậm rạp, moa tận dụng chiều cao của mình để vươn tới những ngọn lá cây cao, trong khi các loài nhỏ hơn len lỏi tìm kiếm thức ăn trên mặt đất. Hệ sinh thái tự nhiên của New Zealand từng là một môi trường lý tưởng, cung cấp đầy đủ nguồn thức ăn và nơi trú ẩn cho moa,
những khu rừng nơi Moa sinh sống và cũng có ít loài động vật cạnh tranh cho phép chúng phát triển và lan rộng. Tuy nhiên, sự yên bình này chỉ tồn tại cho đến khi con người xuất hiện. Vâng, lại là con người, again, như một nhân vật phản diện thường xuất hiện ở trong một câu chuyện, mang theo những thay đổi lớn về môi trường sống và hệ sinh thái. Sự khai thác của con người không chỉ làm thu hẹp môi trường sống của Moa, mà còn làm biến đổi toàn bộ cấu trúc của các khu rừng và thảo nguyên, khiến loài chim khổng lồ này dần mất đi chỗ đứng của mình trong thế giới tự nhiên. Tuyệt chủng. Khi những người Maori đầu tiên đến New Zealand vào khoảng thế kỷ 13, chim Moa đột ngột đối mặt với một mối đe dọa chưa từng có, con người. Với kích thước khổng lồ và bản tính hiền lành, Moa trở thành nguồn thực phẩm lý tưởng cho những người định cư mới, không giống như chim Dodo bị hắt hủi, bị cho là thịt nhạt tuệt. Người Maori phát triển các kỹ thuật săn Moa hiệu quả và thường tổ chức những cuộc săn lớn để cung cấp thịt cho cả cộng đồng, cùng với việc sử dụng xương của chúng để làm công cụ và vũ khí. Săn Moa nhanh chóng trở thành vật phẩm quan trọng trong văn hóa và đời sống của người Maori. Tuy nhiên, việc săn bắn không kiểm soát đã tạo ra áp lực lớn lên quần thể Moa vốn có tốc độ sinh sản chậm, và chúng không thể phục hồi trước tốc độ săn bắn liên tục. Chỉ trong vòng vài thế kỷ, số lượng Moa giảm sút nghiêm trọng và dần dần chúng biến mất hoàn toàn khỏi các khu rừng và đồng cỏ New Zealand. Đến khoảng thế kỷ 15, Moa chính thức tuyệt chủng. Một loài chim khổng lồ từng thống trị đảo quốc, ngày nay chỉ còn lại những bộ xương hóa thạch. Sự tuyệt chủng của Moa không chỉ là một mất mát lớn đối với hệ sinh thái, mà còn đánh dấu lần đầu tiên một loài chim khổng lồ biến mất hoàn toàn do tác động trực tiếp của con người. Sau sự ra đi của Moa, loài đại bàng Haas, kẻ săn mồi lớn nhất của chúng, cũng nhanh chóng tuyệt chủng do mất đi nguồn thức ăn chính. Và đây là một số fact thú vị về chim Moa để chúng ta hiểu thêm về loài chim khổng lồ này. Dù có kích thước vượt trội, Moa là một trong số ít những loài chim không có cánh. Một cái cánh nhỏ xíu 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 thôi cũng không hề có. Các nhà khoa học cho rằng điều này là do Moa đã sống quá lâu trên một hòn đảo không có động vật ăn thịt lớn, khiến chúng hoàn toàn phát triển để sống trên mặt đất mà không cần bay lượn hay thoát thân. Một điểm thú vị khác là bộ xương của Moa cho thấy chúng có thể đã có một giọng gọi rất trầm và vang vọng, có lẽ giống như tiếng gầm nhẹ. Các nhà khoa học tin rằng âm thanh này giúp chúng giao tiếp với nhau qua khoảng cách lớn trong rừng rậm. Thử tưởng tượng mà xem, một khu rừng New Zealand xưa với tiếng gọi trầm của những sinh vật khổng lồ, như một giai điệu bí ẩn vang vọng khắp nơi. Đó hẳn là một âm thanh đã biến mất mãi mãi cùng với sự ra đi của chúng. Ngoài ra, điều thú vị nữa là móng vuốt của Moa rất chắc khỏe, không chỉ giúp chúng đứng vững trên địa hình gồ ghề, mà còn có thể hỗ trợ trong việc tự vệ khi cần thiết. Điều này khiến chúng không chỉ là những kẻ ăn cỏ hiền lành, mà còn có một chút uy nghi của các loài động vật lớn. Những đặc điểm đặc biệt này làm cho chim Moa trở thành một loài sinh vật kỳ lạ và đáng ngưỡng mộ trong thế giới tự nhiên. Dòng dõi chim Moa không chỉ là một loài duy nhất mà bao gồm đến 9 loài khác nhau, với kích thước và hình dạng đa dạng, từ những loài nhỏ như Megalatherichthyinus chỉ cao hơn 1 mét đến những loài khổng lồ như Deinonychus robotus có thể đạt chiều cao lên tới 3,6 mét. Mỗi loài Moa đều có sự thích nghi đặc biệt với môi trường sống trên các vùng núi, đồng cỏ hoặc rừng rậm của New Zealand, tạo nên một nhóm chim khổng lồ độc nhất vô nhị. Dù không còn tồn tại, chim Moa vẫn có những người họ hàng xa hiện nay thuộc nhóm chân to Palaeornata, nhóm các loài chim không biết bay như đà điểu châu Phi, đà điểu emu ở Úc và chim kiwi cũng từ New Zealand. Thực tế trong nhóm này, chim kiwi là họ hàng gần gũi nhất của Moa. Khác với kích thước khổng lồ của Moa, kiwi lại là loài chim nhỏ bé nhưng đặc biệt, với khả năng thích nghi cao với cuộc sống về đêm và trên mặt đất. Tiếp nối câu chuyện của các loài chim không biết bay ở New Zealand, kiwi không chỉ có cùng nguồn gốc xa xưa với Moa, mà chúng cũng sống lối sống hoàn toàn trên mặt đất và có những đặc điểm sinh học độc đáo. Mặc dù không mang kích thước ấn tượng như Moa, họ hàng của chúng ngày nay như đà điểu hay emu lại chia sẻ nhiều đặc điểm tiến hóa tương đồng. Những loài chim này cho thấy sự đa dạng tuyệt vời của các loài không biết bay, từ những chú chim kiwi nhỏ xinh đến những kẻ khổng lồ đã biến mất như Moa.
Tất cả đều đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái và là minh chứng cho khả năng thích nghi độc đáo của các loài chim trên thế giới. Hãy thử tưởng tượng nhé, lênh đênh trên vùng biển lạnh giá, mơ màng về một chút phép màu giữa biển cả hoang vu. Rồi bỗng nhiên, từ xa xa, một sinh vật khổng lồ xuất hiện, lướt nhẹ nhàng qua làn nước. Thật là kịch tính. Bạn nghĩ rằng có lẽ mình sắp gặp nàng tiên cá huyền thoại. Nhưng khi hình dáng đó dần hiện rõ, niềm hy vọng tan vỡ. Thứ xuất hiện trước mắt không phải là mỹ nhân biển cả, mà là bò biển Stellar, một gã khổng lồ hiền lành với lớp da dày cộp, cái bụng tròn xe và bộ mặt hơi đơn giản. Bò biển Stellar thuộc họ Sirenia, một nhóm động vật có vú đặc biệt, bao gồm những sinh vật như lợn biển, manatee và dugong. Tất cả đều tiến hóa để sống dưới nước. Hàng triệu năm trước, tổ tiên của họ Sirenia là những động vật sống trên cạn, có kích thước trung bình và di chuyển chủ yếu bằng 4 chi. Tuy nhiên, khi môi trường sống thay đổi và cạnh tranh gia tăng, những sinh vật này bắt đầu tiến hóa để thích nghi với cuộc sống dưới nước, nơi có nguồn thức ăn dồi dào là các loài thực vật thủy sinh. Một trong những thay đổi lớn nhất trong quá trình tiến hóa của bò biển Stellar và các loài họ Sirenia là sự biến đổi của 4 chi thành các chi thích nghi hoàn toàn với việc bơi lội. Hai chân trước dần biến đổi thành vây, giúp chúng dễ dàng di chuyển và lướt qua các dòng nước. Hai chân sau, ngược lại, teo đi và gần như biến mất, chỉ để lại một vết tích nhỏ, làm cho cơ thể chúng trở nên hoàn toàn thích hợp cho việc sống dưới nước. Lớp da của bò biển Stellar cũng là kết quả của quá trình tiến hóa dài lâu. Da của chúng dày đến 10 cm, không chỉ giúp giữ nhiệt mà còn tạo ra lớp bảo vệ chắc chắn, giúp chúng chịu đựng được nhiệt độ lạnh giá của vùng biển Bering. Lớp mỡ dày dưới da là một trong những đặc điểm nổi bật của chúng, giúp chúng giữ ấm và nổi dễ dàng trong làn nước lạnh. Về chế độ ăn uống, bò biển Stellar tiến hóa để trở thành loài ăn thực vật thủy sinh hoàn toàn. Bộ hàm lớn và răng phẳng giúp chúng dễ dàng nhai và tiêu hóa tảo bẹ, một trong những nguồn thức ăn chính của chúng. Trong khi nhiều loài động vật biển khác săn bắt cá và động vật nhỏ, bò biển Stellar phát triển một chiến lược sinh tồn hòa bình, tập trung vào việc ăn tảo bẹ và rong biển ở các vùng nước nông. Điều này không chỉ giúp chúng thích nghi tốt với môi trường sống, mà còn khiến chúng trở thành một phần không thể thiếu trong hệ sinh thái biển, duy trì sự cân bằng của hệ thống thực vật thủy sinh. Một đặc điểm tiến hóa đáng chú ý khác là bò biển Stellar đã phát triển một bản năng xã hội và hiền lành. Chúng thường sống thành đàn nhỏ. Điều này không chỉ giúp chúng tìm kiếm thức ăn hiệu quả hơn, mà còn bảo vệ lẫn nhau trong một môi trường không có kẻ săn mồi lớn. Sự hiền lành này cũng đồng nghĩa với việc chúng không có bản năng tự vệ trước con người, và điều này trở thành điểm yếu lớn khi chúng đối mặt với sự săn bắt từ thương nhân châu Âu vào thế kỷ 18. Trải qua hàng triệu năm tiến hóa, bò biển Stellar đã phát triển để trở thành những sinh vật khổng lồ nhưng ôn hòa, thích nghi tốt với cuộc sống dưới biển. Tuy nhiên, chính sự thích nghi đó cùng với bản tính hiền lành đã không thể giúp chúng tồn tại khi con người xuất hiện, kết thúc một chặng đường tiến hóa dài với sự tuyệt chủng chỉ trong vòng chưa đầy 3 thập kỷ sau khi loài này được phát hiện. Vào năm 1741, trong chuyến thám hiểm nổi tiếng do nhà thám hiểm người Nga Vitus Bering dẫn đầu, bò biển Stellar lần đầu tiên được biết đến và ghi chép bởi nhà tự nhiên học người Đức Georg Wilhelm Steller. Chuyến đi này vốn dĩ có mục đích tìm hiểu và xác nhận sự tồn tại của một lối đi biển mới nối liền châu Á và Bắc Mỹ. Tuy nhiên, không may là đoàn thám hiểm đã gặp nạn trong thời gian họ khám phá vùng biển Bering, và con tàu của họ bị mắc kẹt trên một hòn đảo hoang vắng mà sau này được gọi là đảo Bering. Trong thời gian bị mắc kẹt trên đảo lạnh giá, Steller đã có cơ hội quan sát và nghiên cứu các loài động vật chưa từng được biết đến trước đây, bao gồm một sinh vật biển khổng lồ mà ông sau này đặt tên là bò biển Steller. Đó là một sinh vật to lớn, thân thiện, thường di chuyển chậm rãi giữa những vùng nước nông đầy tảo vẹ. Bò biển Steller có thể dài tới 9 mét và nặng tới 10 tấn, với lớp da dày cộp để bảo vệ nó khỏi cái lạnh khắc nghiệt của biển Bering. Nhờ vào lớp mỡ dày và bộ lông ngắn, bò biển Steller hoàn toàn thích nghi với điều kiện sống khắc nghiệt ở vùng biển lạnh. Steller đã rất ấn tượng với tập tính sinh hoạt của loài này. Ông mô tả rằng bò biển Steller có tính cách hiền lành
và sống thành từng nhóm nhỏ, đặc biệt là hoàn toàn không sợ con người. Chúng sống bằng cách ăn tảo và rong biển, giúp duy trì sự cân bằng sinh thái của vùng biển này. Mặc dù bò biển Steller có kích thước khổng lồ, chúng không có bất kỳ biện pháp phòng vệ nào khiến chúng dễ dàng trở thành mục tiêu cho những ai muốn tìm kiếm nguồn thực phẩm. Steller đã ghi chép tỉ mỉ về đặc điểm sinh học, hành vi và thói quen của loài bò biển này. Những ghi chép của ông trở thành nguồn tư liệu quý giá duy nhất còn lại về bò biển Steller, khi mà chỉ trong vòng chưa đầy 30 năm sau khi được phát hiện, loài vật này đã bị săn bắt đến mức tuyệt chủng. Steller không ngờ rằng những dòng chữ mà ông viết ra trên đảo Bering lại là những chứng cứ cuối cùng về một loài động vật khổng lồ của đại dương, loài đã biến mất vĩnh viễn chỉ vì sự xuất hiện của con người. Sau khi được Georg Wilhelm Steller phát hiện vào năm 1741, loài bò biển Steller nhanh chóng trở thành mục tiêu săn bắt của các thủy thủ có lớp mỡ dày dùng để làm dầu đốt và da dày để làm vật liệu chống lạnh trong các vùng biển lạnh giá. Tuy nhiên, chính sự hiền lành và kích thước đồ sộ của bò biển Steller lại là điểm yếu lớn nhất của chúng. Bò biển Steller không có bản năng tự vệ và cũng không sợ hãi con người. Chúng thường sống thành đàn nhỏ và bơi chậm rãi giữa các vùng nước nông, nơi có nhiều tảo bẹ, nguồn thức ăn chính của chúng. Khi các thủy thủ đến gần, chúng không có phản ứng bỏ chạy hay tìm cách tránh xa, mà chỉ tiếp tục bơi lội và kiếm ăn như bình thường. Điều này khiến chúng trở thành mục tiêu dễ dàng cho những cuộc săn bắt quy mô lớn. Những đoàn thám hiểm và các đội thợ săn sau đó đã ồ ạt đến vùng biển Bering để săn bắt bò biển Steller nhằm tận dụng nguồn tài nguyên dồi dào từ thịt và mỡ của chúng. Chỉ trong vòng 2 thập kỷ, số lượng bò biển Steller đã suy giảm nghiêm trọng do săn bắt quá mức. Khi những người thợ săn nhận ra số lượng bò biển bắt đầu cạn kiệt, chúng gần như đã biến mất hoàn toàn. Đến năm 1768, chỉ 27 năm sau khi được phát hiện và mô tả bởi Steller, con bò biển Steller cuối cùng đã bị giết. Loài sinh vật hiền lành và khổng lồ này vốn từng tồn tại hàng ngàn năm ở vùng biển Bering, và nó đã chính thức tuyệt chủng chỉ trong chưa đầy 3 thập kỷ do sự khai phá không kiểm soát của con người. Sự tuyệt chủng của bò biển Steller là một minh chứng rõ ràng về việc con người có thể làm cạn kiệt một loài động vật lớn nhanh đến mức nào khi không có các biện pháp bảo vệ và duy trì bền vững. Ở Việt Nam, bò biển hay còn được biết đến với cái tên dugong là một trong những loài động vật biển hiếm hoi và quý giá, hiện đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng cao. Loài động vật này chủ yếu được tìm thấy ở các vùng biển nông quanh đảo Phú Quốc và Côn Đảo, nơi có những thảm cỏ biển dồi dào, nguồn thức ăn chính của chúng. Với thân hình mập mạp, bộ râu đặc trưng và tính cách hiền lành, bò biển từ lâu đã chiếm được cảm tình của người dân ven biển và trở thành biểu tượng của vẻ đẹp hiền hòa trong lòng đại dương. Tuy nhiên, môi trường sống của bò biển ở Việt Nam đang bị thu hẹp nhanh chóng do nhiều nguyên nhân, các hoạt động khai thác và đánh bắt cá không bền vững, đặc biệt là việc sử dụng lưới kéo và lưới cào, không chỉ làm suy giảm nguồn thức ăn của dugong mà còn khiến chúng dễ bị mắc kẹt và chết. Bên cạnh đó, phát triển du lịch và các hoạt động nuôi trồng thủy sản cũng đang làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến các thảm cỏ biển, yếu tố sống còn cho sự tồn tại của bò biển. Hiện nay, số lượng bò biển ở Việt Nam được ước tính chỉ còn chưa đến 100 cá thể. Đây là con số đáng báo động khi chúng ta nghĩ về tương lai của loài vật này. Dù đã có những nỗ lực bảo tồn từ các tổ chức phi chính phủ và chính quyền địa phương với các chương trình bảo vệ cò biển và nâng cao nhận thức cộng đồng, nhưng dugong vẫn đang phải đối mặt với nguy cơ lớn từ hoạt động của con người. Bò biển đã được liệt kê trong danh sách các loài nguy cấp và cần được bảo vệ khẩn cấp theo quy định của pháp luật Việt Nam và quốc tế. Nhưng nếu không có những hành động quyết liệt và dài hạn, viễn cảnh về một Việt Nam không có dugong có thể sẽ trở thành hiện thực trong tương lai gần. Và mình cũng không muốn anh viết kịch bản đi video thêm về dugong Việt Nam nữa mọi người ạ. Thấy rất mệt mỏi, đọc cái này rất là tiêu cực, rất là buồn. Chúng ta đều từng nghe về những chú bồ câu đưa thư anh hùng trong chiến tranh đúng không? Những sinh vật nhỏ bé bay qua bom đạn mang theo hy vọng của hàng triệu con người. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ đến việc những chú bồ câu ấy cũng chết thảm, không chỉ vì chiến tranh mà còn vì chính con người? Thì bồ câu đưa thư có thể là anh hùng,
Nhưng bồ câu viễn khách, loài họ hàng xa của chúng, lại chẳng may mắn đến thế. Với số lượng từng lên tới hàng tỷ con, bồ câu viễn khách từng là người đưa thư của thiên nhiên, giúp phát tán hạt giống khắp nơi. Thế nhưng chúng không được vinh danh như bồ câu đưa thư, mà lại bị săn lùng không thương tiếc đến tuyệt chủng. Vậy chuyện gì đã xảy ra với loài chim từng che kín cả bầu trời này? Hãy cùng mình lần lại câu chuyện bi thương nhưng không kém phần thú vị của bồ câu viễn khách. Bồ câu viễn khách, hay còn gọi là passenger pigeon, từng là một trong những loài chim ấn tượng và đông đảo nhất ở Bắc Mỹ. Vào thế kỷ 19, chúng chiếm lĩnh bầu trời với số lượng khổng lồ, ước tính từ 3 đến 5 tỷ con. Để dễ hình dung, số lượng này đủ để mỗi người trên trái đất lúc bấy giờ sở hữu ít nhất một chú bồ câu viễn khách. Loài chim này sống theo bầy đàn khổng lồ, có lúc đàn của chúng dài tới 500 km, che kín cả bầu trời và mất hàng giờ để bay qua. Bồ câu viễn khách sở hữu vóc dáng mảnh mai với chiều dài khoảng 30 đến 40 cm. Bộ lông của chúng nổi bật với màu xám mềm mại kết hợp cùng ngực hồng cam, tạo nên vẻ ngoài duyên dáng. Nhưng đừng để vẻ ngoài này đánh lừa bạn. Chúng là những tay bay cừ khôi với tốc độ đạt tới 100 km/h, giúp chúng dễ dàng di chuyển qua những cánh rừng rậm rạp hay vùng đồng bằng mênh mông để kiếm ăn. Nguồn thức ăn chính của bồ câu viễn khách là các loại hạt, đặc biệt là hạt sồi, cùng với các quả mọng và các loài thực vật khác. Chúng đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái khi giúp phát tán hạt giống, góp phần duy trì sự đa dạng sinh học của các khu rừng Bắc Mỹ. Đặc biệt, tập tính bầy đàn lớn của chúng không chỉ giúp bảo vệ nhau khỏi kẻ thù mà còn tạo nên những hiện tượng thiên nhiên hùng vĩ khiến con người không thể rời mắt. Nhưng mặc dù từng là loài chim thống trị bầu trời Bắc Mỹ, bồ câu viễn khách lại có một kết cục bi thảm. Loài bồ câu viễn khách đã từng tồn tại từ hàng triệu năm trước, nhưng mãi đến khi người châu Âu đặt chân đến Bắc Mỹ, chúng mới bắt đầu được ghi nhận một cách hệ thống. Được ghi chép đầu tiên về bồ câu viễn khách xuất hiện vào thế kỷ 16, khi các nhà thám hiểm châu Âu kinh ngạc trước cảnh tượng những đàn chim khổng lồ bay qua bầu trời. Những đàn chim này đông đến mức, theo một cuốn sổ ghi chép, chúng có thể che phủ ánh sáng mặt trời và làm tối sầm cả bầu trời trong nhiều giờ liền. Các nhà thực dân ban đầu nhanh chóng nhận ra sự phổ biến của bồ câu viễn khách. Với tập tính sống theo bầy đàn khổng lồ và thường xuyên đậu tại các khu rừng giàu thực phẩm, chúng rất dễ bị con người tiếp cận và khai thác. Một trong số những đặc điểm khiến chúng trở nên nổi bật chính là khả năng bay với số lượng lớn để di cư, tạo nên hiện tượng thiên nhiên ngoạn mục. Điều này khiến loài chim này không chỉ gây ấn tượng mạnh về thị giác mà còn khiến chúng trở thành đối tượng chú ý của các nhà tự nhiên học thời kỳ đầu. Một trong những ghi chép quan trọng về bồ câu viễn khách đến từ nhà tự nhiên học nổi tiếng John James Audubon, người đã mô tả chi tiết về tập tính sinh hoạt của chúng trong tác phẩm nổi tiếng The Bird of America vào đầu thế kỷ 19. Ông ghi lại rằng đàn bồ câu viễn khách lớn đến mức khi chúng đậu xuống một khu rừng, cành cây có thể gãy vì sức nặng và đất bên dưới trở thành một thảm phân chim. Những hình ảnh này không chỉ gây ấn tượng mạnh mẽ về sự đông đúc của loài chim mà còn cho thấy chúng từng là một phần không thể thiếu trong hệ sinh thái Bắc Mỹ. Bồ câu viễn khách còn nhanh chóng được khai thác làm nguồn thực phẩm. Đối với người dân định cư đầu tiên và các thủy thủ, chúng là nguồn thịt rẻ tiền, dễ săn bắt và có thể bảo quản lâu dài. Điều này mở ra một chương mới trong mối quan hệ giữa con người và loài chim đặc biệt này, một mối quan hệ mà cuối cùng đã dẫn đến sự diệt vong của chúng. Nhưng tại thời điểm ban đầu khi chúng được ghi nhận, bồ câu viễn khách không chỉ được xem như một kỳ quan tự nhiên mà còn là biểu tượng của sự giàu có và phong phú của vùng đất Bắc Mỹ hoang sơ. Sự phổ biến và ấn tượng ban đầu về loài chim này dường như đã khiến con người nghĩ rằng chúng sẽ tồn tại mãi mãi. Và không có gì là mãi mãi cả, nhất là khi con người đã xuất hiện. Bồ câu viễn khách từng sống trải rộng khắp Bắc Mỹ, từ miền Nam Canada xuống tận các bang miền Nam Hoa Kỳ. Chúng thích nghi với nhiều loại môi trường khác nhau, từ các khu rừng giàu thực vật ở phía đông đến các vùng đồng bằng rộng lớn. Miễn là nơi đó có nguồn thức ăn dồi dào, loài chim này đặc biệt ưa thích những khu rừng sồi và cây rẻ, nơi cung cấp hạt sồi, quả mọng và các loại thực phẩm chính trong chế độ ăn của chúng. Khi đến mùa sinh sản, bồ câu viễn khách tập trung thành những khu vực làm tổ khổng lồ, gọi là rookery, thường chiếm hàng trăm km vuông rừng. Những khu vực này có mật độ chim dày đặc đến mức mỗi cây có thể chứa hàng chục tổ, và mặt đất bên dưới trở thành một tấm thảm của trứng rơi và phân chim. Đây không chỉ là những trung tâm sinh sản quan trọng,
mà còn là nguồn sống cho hệ sinh thái xung quanh khi các loài động vật khác, từ cáo, gấu cho đến các loài chim khác, dựa vào trứng và chim non làm thức ăn. Tuy nhiên, khi làn sóng thực địa hóa của người châu Âu bắt đầu lan rộng đến Bắc Mỹ, môi trường sống tự nhiên của bồ câu viễn khách bắt đầu bị tàn phá nghiêm trọng. Các khu rừng giàu tài nguyên, vốn là nơi trú ngụ và làm tổ của chúng, bị đốn hạ để phục vụ cho nông nghiệp, xây dựng và công nghiệp hóa. Đặc biệt, việc khai thác gỗ để phục vụ ngành đóng tàu và làm nguyên liệu đã khiến nhiều khu rừng biến mất chỉ trong vài thập kỷ. Quá trình thực địa hóa cũng mang theo những thay đổi lớn trong hệ sinh thái. Khi người châu Âu đưa vào Bắc Mỹ các loài động vật như lợn, gà và gia súc, sự cạnh tranh về nguồn thức ăn và không gian sống trở nên gay gắt. Các loài động vật này không chỉ chiếm mất thức ăn mà còn gây áp lực lên các hệ sinh thái, làm xáo trộn sự cân bằng vốn đã ổn định từ hàng ngàn năm. Vào thế kỷ 19, bồ câu viễn khách trở thành nguồn thực phẩm phổ biến và rẻ tiền ở Bắc Mỹ. Thịt của chúng không chỉ cung cấp cho tầng lớp lao động mà còn được dùng để nuôi gia súc. Việc săn bắn trở nên dễ dàng nhờ tập tính sống bầy đàn khổng lồ của chúng. Chỉ cần tìm thấy một đàn chim đậu xuống khu rừng hoặc đồng cỏ, thợ săn có thể giết hàng ngàn con trong một ngày bằng súng, lưới và bẫy. Một số chiến thuật săn bắt thậm chí còn rất tàn nhẫn. Người ta dùng chim mồi sống, buộc chúng vào cây để thu hút đàn bồ câu khác, hoặc đốt khói dưới các tổ chim để ép chúng bay xuống đất. Các bồ câu viễn khách ngày càng khó tìm đủ thức ăn để duy trì số lượng. Mất môi trường sống cũng khiến chúng mất đi những nơi trú ngụ an toàn, dễ bị tấn công bởi các loài săn mồi mới, bao gồm cả con người. Đến giữa thế kỷ 17, số lượng bồ câu viễn khách đã giảm nghiêm trọng. Với tập tính sống bầy đàn lớn, khi số lượng cá thể suy giảm dưới một mức nhất định, chúng không thể duy trì được khả năng sinh sản hiệu quả. Tập tính này vốn từng giúp chúng sống sót trước các loài săn mồi tự nhiên, giờ lại trở thành một yếu tố khiến chúng dễ bị tổn thương trước áp lực từ con người. Những nỗ lực bảo tồn xuất hiện quá muộn và thiếu hiệu quả. Một số nhà tự nhiên học đã cố gắng đưa ra cảnh báo, nhưng vào thời điểm đó, nhiều người vẫn tin rằng bồ câu viễn khách là một loài vô tận, không thể bị tuyệt chủng. Vào năm 1914, con bồ câu viễn khách cuối cùng, được đặt tên là Martha, sống trong điều kiện nuôi nhốt tại vườn thú Cincinnati. Martha qua đời vào ngày 1 tháng 9 năm 1914, đánh dấu sự kết thúc của một loài từng chiếm lĩnh bầu trời Bắc Mỹ. Martha không chỉ là con bồ câu viễn khách cuối cùng mà còn trở thành biểu tượng cho sự tàn phá của con người đối với thiên nhiên. Người ta đã bảo quản thi thể của Martha để trưng bày tại Viện Smithsonian như một lời nhắc nhở đau lòng về hậu quả của sự khai thác không kiểm soát.